cái viên ọp tại khu vực bonsai C và các player bên phía WATCHPARTY họ đang muốn lùi về, nhưng bây giờ muốn đi được qua khu vực bonsai A thì họ sẽ phải cào đi rất nhiều lớp tường băng, và đây là cái tường băng được dựng đến Food Esports họ nghiên cứu rất kỹ càng. Con dao được ném từ Asuna lại một lần nữa quét ra anh chàng Mr. Fallen. Chính vì vậy chúng ta sẽ không có được những quả support được trả trong giai đoạn đầu game. Nhưng đây là một đấu các thành viên của họ yếu hơn về mặt hỏa lực, họ sẽ quyết định tấn công trong cuộc bonsai B. Mặc dù cho mình nói là này tuy nhiên thì sau đó Cryo này khả năng cao sẽ nằm xuống khi chỉ còn lại 23 HP mà thôi. Support được bật và bây giờ bonsai B sẽ dành cho các thành viên bên phía WATCHPARTY. Chúng ta sẽ chờ đợi với cái này reset bonsai dành cho các thành viên bên phía Food Esports nhưng từ từ đã nào. Ultimate cầm chân được đến Mochi, vì vậy các thành viên bên phía WATCHPARTY là đội muốn tấn công vào A. Spam xuyên qua tường là tốt, Kiwi cấp tốc cái này của Stella mang lợi thế cung số dành cho các thành viên bên Food Esports. Một hàng quay xe quá nhanh đến từ WATCHPARTY và bây giờ thì bonsai A sẽ là nơi mà họ muốn cái spy này khi vị trí đang bắt đầu back về khu vực bonsai này. Vị trí của Cryo vẫn còn hơi thấp máu, nhưng mà liệu có những tình huống bắn bất ngờ nào hay không đây khi mà bay đang ở trên khu vực top nhưng mà đã bị hạ gục bắt rồi. Tiếp theo đó là vị trí Cryo. Bây giờ những tình huống chạy bắn khi mà Kiwi sẽ farm được 3 mạng trong cái round đấu vừa rồi. Lại là một triple kill dành cho cô nàng Neon bên phía đội tuyển Food Esports. Một round thi đấu retake và các thành viên bên phía Food Esports họ không mất cứ một anh em nghe mình nói gì không nhỉ? Cứ một player nào cả. WATCHPARTY trong round đấu vừa rồi, điều họ làm được đó chính là việc đặt cho mình quả spy xuống tại khu vực bonsai A. Và chúng ta hãy cùng nhìn lại những cái pha bắn rất cảm tắt giác màn hình. Ngồi mãi không sao lại bị tắt màn hình. Có một số tình huống di chuyển lỗi đến từ các thành viên bên phía WATCHPARTY và họ đã phải trả giá bằng một round đấu thắng của đối phương. Nhưng bây giờ họ sẽ cần phải rút kinh nghiệm vì đây là một round thi đấu mà WATCHPARTY họ lại mua được những khẩu Phantom cũng như là những khẩu Vandal. Chưa kể còn có thêm một cái bóng tối bao trùm dành cho anh chàng DyAC. Liệu có muốn như một cái ulti cho vị trí của ban hay không đây, khi mà chỉ còn thiếu một ultimate orb nữa thôi là ta sẽ có bức tường phân chia vũ trụ. Bây giờ đang muốn chiếm vị trí A double nhanh đến từ các thành viên của Food Esports và họ đã đạt được mục đích khi mà vị trí của Stella là người duy nhất được cắt cử để canh đi cái khu vực này. Có một bài tụ tập ở khu bonsai B đến từ WATCHPARTY và có vẻ như đây cũng sẽ là nơi mà họ đang muốn hướng tới. Đối phương lại một lần nữa dựng cho mình cái tường để che mình mới về xong cũng như là phạm vi di chuyển của các thành viên. Mình mang cam về nhưng mà cam của mình lại dùng Type C, Type C lại máy lại không có, case này lại không có Type C, có mỗi USB hơi mệt. Food Esports mở cổng xoay và WATCHPARTY đang muốn hướng đội hình của mình về khu vực bonsai C. Sẽ có những tín hiệu và bây giờ thì bóng tối bao trùm đã được trả ra khu vực bonsai C, vẫn hơi lì đến từ Food Esports khi mà họ vẫn đang chống cự trong cái khu vực bonsai này. Và bây giờ cần có những cái tình huống hỗn chiến khi mà cả hai bên vẫn chưa có ai phải nằm xuống cả, sẽ bắt đầu bắn nhau trong khu vực bonsai C sau khi mà cái spy này được hạ xuống mà thôi. Sẽ đặt được quả spy và sau đó lùi ra để có những cái tình huống post plan. Tuy nhiên Mr. Fallen thì vẫn còn đó và các thành viên bên phía đội tuyển Food Esports họ vẫn còn đầy đủ công cụ để có retake trong round đấu này. Nhìn về thế trận thì Food Esports họ biết được rằng đối phương này setup như thế nào. Cryo hạ gục được Mochi, Kiwi lại một lần nữa ta có cho mình double kill. Một con neon thực sự đáng sợ bên phía Food Esports mà họ đang sở hữu. Ra rồi và chúng ta cùng chờ xem là hai player cuối cùng bên phía WATCHPARTY họ sẽ làm được bao nhiêu. 1, 2, 3 người bên phía Food Esports nằm xuống, đưa tình huống trở về là 1 vs 1 giữa Fallen và vị trí của Stella. Cả hai lộ ra, Fallen bắt đầu trả một quả smoke và bắt đầu gỡ spy, nhưng cái góc này là Stella đã nhìn thấy Stella. Và đó là một round đấu chiến thắng dành cho các thành viên bên phía WATCHPARTY mặc dù có hơi vất vả. Lại là một round đấu mà WATCHPARTY cuối cùng cũng sẽ có được cái chiến thắng của mình sau việc là để cho Esports vươn lên dẫn trước một chút xíu. Và một round đấu mà thực sự là hơi thoát tim khi mà chỉ để lại về một tình huống 1v1, nhưng mà Food Esports trong tình huống retake vừa rồi lao ra bắn nhau khu vực mau cũng hơi em đợi tí mình xuống lấy đồ ăn phát để cho các thành viên về xong chưa kịp ăn anh em ạ. Bây giờ thì chúng ta sẽ tiếp tục đến với round đấu full buy đến từ cả hai bên và có lẽ đây sẽ là key round mà ai cũng muốn thắng. Lại một con dao được trả đến từ Crack để clear đi tầm nhìn tại root, nhưng mà Kiwi anh ta lần này thì không còn là một khẩu Vandal, đóng luôn cho mình một khẩu Operator và anh ta là người có được bạn hạ gục đầu tiên. Người nằm xuống là Ban và khi Ban chết thì các player bên phía đội tuyển WATCHPARTY cái lượng tầm nhìn của họ sẽ cực kỳ hạn chế khi mà họ không có công cụ để có, chính xác hơn là không có những quả smoke đến từ cô nàng Astra để có thể kiểm soát được những cái vị trí quan trọng trên cái bản đồ Lotus này. Vẫn sẽ là cài cắm khá nhiều người ở các khu vực khác nhau đến từ WATCHPARTY, vẫn chưa xác định rằng mình sẽ đến khu vực bonsai nào, nhưng có vẻ như đang muốn back về khu vực bonsai A khi mà DyAC đây là người cầm spy và anh ta đang ở rất gần cái khu vực này. Các thành viên của Food vẫn sẽ chơi một đội hình đó chính là 1-2-2 và sẽ để cô này Killjoy này là người solo khu vực bonsai C. Killjoy solo C hợp lý này, nhưng mà Kiwi với cái tình huống kê một khẩu Operator này thì liệu rằng Cryo có đi vào tâm hay không, và câu trả lời là có. Nhưng mà đó là một cái pha swing rất đẹp đến từ anh chàng Cryo, dựng một tường nữa đến từ Attack Captain bên trong khu vực bonsai A. Và bây giờ thì các player bên phía tuyển WATCHPARTY tạm thời họ chưa
vào được A, nhưng mà Stella đẩy đến nhà rồi, sử dụng cho mình đó là cái ultimate của Cyber để biết được rằng các thành viên bên phía đội tuyển Food Esports họ đang tập trung tại đâu và bắt đầu có những cái màn rotate ngược về bóng Cyber dành cho One Tip của Spy sẽ được đặt xuống tại đây. Liên tục là những màn quay xe rất nhanh đến từ One Tip sau khi có được cái vị trí đại khái của các thành viên của Food Esports, và bây giờ họ mới là người chiếm được những vị trí đẹp hơn trong cuộc vòng Cyber này, và bây giờ bắt đầu lao vào bắn nhau. Vị trí DyAC có được một màn hạ gục, Captain hồi sinh đi vị trí của anh chàng Fallen. Bây giờ sẽ là một tình huống retake 4v4 đến từ cả hai bên. Cố gắng cứu người đồng đội của mình dậy và bật luôn cho mình cái trạng thái quá tải, và con neon này nằm xuống trong tay của Asuna. Vẫn còn người được Asuna làm đôi, đang cố gắng gỡ Spy. DyAC có một nhưng mà Ata Captain hạ cũng được người cũng đang chàng DyAC trước khi nằm Mic của mình to lên hả? Quả Spy không được gỡ đồng nghĩa với chiến thắng. Đợi mình tí. Về các thành viên bên phía đội tuyển One Tip. Vẫn là One Tip lên tiếng và họ sẽ tiếp tục là người dẫn trước sau cái round đấu vừa rồi, và bây giờ thì Mic mình để max volume rồi bạn ạ. có lẽ sẽ bị đưa vào thế hơi khó. To nhất có thể rồi. Tiền của họ thực sự là không còn quá nhiều, và trong tình huống replay này thì chúng ta sẽ thấy được những tình huống bắn nhau quá xuất sắc đến Hello Bellona. tuy bị quay nhưng mà vẫn làm được tới 2, và còn lại chỉ là phần việc cho các thành viên One Tip tiếng bình luận to lên á. Trong một bài to vãi lồn mà. Thì Asuna có giải thích lý do anh ta không sử dụng khẩu Hello đồ là vì tay của anh ta không thực sự chắc chắn cho lắm với những cái tình huống one tap hoặc là những cái tình huống burst với khẩu Vandal. Chúng ta có thể dễ dàng nhận thấy được trong cái pha mà anh ta sấy đôi đó của anh chàng Asuna có đôi chút bị giật. Ở đây anh chàng Stella nằm xuống, mạng thuộc về crack này, nhặt lại súng rồi. Lợi thế hơn về người lại một lần nữa dành cho các thành viên bên phía đội tuyển Food Esports, và họ cần phải tận dụng lợi thế này. Dash đập vào tường đến từ quân bài đeo nhưng không sao cả. Bóng C sẽ được các thành viên bên phía đội tuyển One Tip hướng tới. Bật luôn cho mình đó là cái trạng thái null comment đến từ Asuna. Để là bom xe dành cho các thành viên của One Tips, và với tình huống vừa rồi thì liệu rằng Food Esports có thể lật kèo được hay không đây, khi mà vẫn có một cây Vandal bắt đầu lao ra bắn nhau. Captain có được thêm một màn hạ gục cho những người đồng đội của mình, từng quá liều lĩnh ở vị trí Cryo ơi, có một flash đẹp được trả ra, bây giờ bắt đầu tràn lên từ Food Esports một satchel đẹp, nhưng mà các thành viên của Food Esports đang có những tình huống đối mạng tốt hơn ở đây, bắn nhau và thậm chí là Thrifty ơi. Có cam em ạ, nhưng mà cái cam anh cầm về nó là Type C. Mà máy này của anh nó không hỗ trợ, cái máy này nó không có ổ Type C, có mỗi ổ USB à? Hay là anh không dùng được? Chắc mai phải mua cái chuyển ổ thì mới xem được anh em ạ. Hoàn toàn bị mù, và sau đó thì các thành viên bên phía đội tuyển Food Esports họ lần lượt từng người một gặt đi cái đủ cấp của đối phương, và DyAC trong cái pha thi đấu cuối cùng anh ta không đủ đạn với khẩu Vandal. Một tình huống anh cần em Hoàng ơi, đọc bài đến từ các thành viên của Food Esports, và có vẻ như là chúng ta sẽ có một tình huống timeout, không biết là từ đội tuyển nào đây, nhưng mà ít nhất thì chúng ta có thể thấy được cái độ căng thẳng của cái map thi đấu Lotus này giữa cặp đấu Food Esports cũng như là One Tips. One Tip họ sẽ là Hoàng ơi, mai cho anh mượn nếu như mà tôi đoán không nhầm, bởi vì trong round đấu vừa theo kế hoạch ban đầu là mình được về 5 ngày, nhưng mà mình mới xin thêm 2 ngày nữa. Thứ hai tuần sau mình mới thứ hai tuần sau mình mới quay lại. Đúng em Hoàng ơi, chính xác luôn. Ngồi lên cái thành kế này. Lại còn triple pick nữa thì One Tip họ hoàn toàn thất bại trong round đấu vừa rồi, và sau cái lượt timeout của mình, lượng kinh tế của One Tip đang không được đồng đều cho lắm. Anh chàng bang thì sẽ sử dụng cho mình đó là một khẩu Stinger, và Stella anh ta sẽ làm anh ta vừa bán súng và cũng quyết định lên cho mình đó là một khẩu Stinger. Một round đấu mà cái việc bay súng đến từ các thành viên của One Tip nó sẽ hơi mất cân bằng một chút xíu đối đầu với lại những cái cây súng to như bên phía của Food Esports. Tuy nhiên rằng với việc là có một cái round đấu thrifty vừa rồi thì chúng ta liệu có thấy được One Tip sẽ làm điều tương tự đối với đối thủ của họ hay không đây? Anh chàng Ata Captain dựng được một cái tường băng trước khi anh ta bị vô hiệu hóa bởi con dao vô hiệu được ném từ Asuna. Và trong round đấu này các thành viên bên phía One Tip họ lại mà em Hoàng phải đi học hay đi làm không em Hoàng? Chưa ba anh em đi ăn nhỉ? Cryo cũng sẵn sàng trên tay là cái tên lửa hạ màn rồi. Tuy nhiên nếu như mà anh chàng Cryo, cái tên lửa hạ màn trong cái phạm vi ảnh hưởng của cái ultimate null comment trên người crack, thì có lẽ là ta sẽ phải cất cái tên lửa của mình sớm mà thôi. Vẫn sẽ cắt cử vị trí của Stellar làm người đi lớt cho những anh em ăn thì nhẹ nhàng thôi. Bom sai C, và có vẻ như Food Esports đang có một canh bạc mà chưa anh không ăn được nhiều. Có một tình huống
retake mạnh đến từ khu vực bom C khi mà chỉ để vị trí của Attack Captain cũng như là Moje sẽ là những người solo khu vực bom site B và bom site A. Và liệu rằng đây có phải là một quyết định sai lầm hay không đây, khi mà Warner Team có bây giờ muốn sử dụng cái bóng tối bao trong này bắt rồi. Phát rồi, và đây là một cái tình huống mà anh chàng DyAC Hà sử dụng cái bóng tối bao trùm vào khu vực bom site B để tạo thêm phạm vi di chuyển bên trong bom site A cho những người đồng đội của mình, và sử dụng cái tên lửa hàm mang kỹ để phá đi con turret để cryo. Các thành viên bên phía đội tuyển Food Esports họ biết là đối phương đã vừa tiêu tốn 2 ultimate cực kỳ mạnh rồi, và họ sẽ lại một lần nữa có một pha retake 5 vs 5, nhưng Stella đang bò về lại khu vực khác nước, và các player bên phía đội tuyển Food Esports chắc chắn họ sẽ không biết điều này. Key player bên phía WATCHPARTY sẽ là anh chàng Stella mà thôi. Vẫn sẽ là một tình huống retake 5 vs 5, nhưng bây giờ thì 4 vs 5 rồi khi mà Azuna gặt đi đưa cho mình cái đầu của anh chàng Kiwi, và có sẽ là tình huống bắn nhau khu vực tree khi mà DyAC tiếp tục lên tiếng có được cái double kill này, một flash bomb ra. DyAC bắn vãi lều mà. Màn thứ 3 cho anh chàng DyAC, và Fallen cũng sẽ chỉ đổi được một trước khi mình nằm xuống dưới tay của các thành viên WATCHPARTY mà thôi. Chơi post lane hợp lý này. Chơi post lane về hết khu vực A. Tức là của anh là Type C, anh cần đổi từ Type C sang USB ấy, thế thôi. Anh không cần gì nhiều hết á. Tại chỉ cần mỗi cho webcam thôi mà. Và Asuna với những cái pha spam của hello em Quân. uy tín để chúng ta có thể nhìn lại. DyAC anh ta có double kill, và đây là một cái tình huống của bắn trong mù loà đến từ DyAC, và đó là 3 cái mặt dành cho player gốc Việt bên phía đội tuyển WATCHPARTY. Một chiến thắng hoàn toàn xứng đáng dành cho WATCHPARTY trong giao đấu mà họ không khỏe về lượng hỏa lực. Vẫn sẽ là một cái Stinger từ round đấu trước đến từ vị trí của anh chàng Sailor. Tuy nhiên rằng đó sẽ đã có những cái sự thay đổi nhất định khi mà các người đồng đội của chúng ta đang có một cái lượng hỏa lực thực sự là quá dồi dào, và sẽ là một cái tình huống chiếm đi những cái không gian di chuyển ở khu vực bom C B đến từ WATCHPARTY. Mở cửa xoay dành cho các thành viên bên phía Food Esports, và từng người mở cửa xin chết xuống. Cánh cửa này đóng lại và cánh cửa khác mở ra. Tuy nhiên khi mà cánh cửa xoay nó đóng lại thì cánh cửa chào đón các thành viên bên phía Food Esports là cửa tử, và các player bên phía Food Esports trong trận đấu yếu tiền của mình họ chỉ còn lại 2 người mà thôi. WATCHPARTY họ biết điều này, họ đi về bom site C. Liệu rằng cái cây Guardian của Fallen liệu có lên tiếng được hay không đây, khi mà anh ta đang bác về cái khu vực hole, và sẽ có những tình huống bắn nhau trong side đến từ các thành viên bên phía WATCHPARTY khi mà Fallen đang bắt đầu lên tiếng với cái cây Guardian này của mình rồi. Chỉ tiếc là vẫn chưa có ai phải nằm xuống. Có tình huống plan và plan tín vậy. Tuy nhiên là DyAC bắn quá xuất sắc đi, và chỉ có cây classic trên tay của anh chàng Mochi thì chính ra map này Guardian lại mạnh. Guardian này đục được gần hết tất cả các chỗ luôn. Nên Guardian map này cũng mạnh. Để giúp họ nâng tỷ số lên là 6-4. Họ đã đạt được mục đích của mình ở phe. Đúng rồi bạn, đầu đó Type C to Type C. Bằng việc ít nhất khi họ chuyển sang nó có một đầu thôi à? Thật ra một đầu thôi, tại một đầu là cắm thẳng liền vào cái cam luôn đấy. Tuy nhiên cũng phải nói được rằng các thành viên bên phía Food Esports họ gặp lỗi khi mà cố gắng có người đẩy vào cái cửa xoay. Không biết là do WATCHPARTY họ đọc được bài của đối phương, họ nghiên cứu VOD của đối phương. DyAC bằng kinh quá. Cái tình huống may mắn dành cho đại diện của khu vực Bắc Mỹ, nhưng chiến thắng vẫn thuộc về họ, và thắng thì làm gì cũng đúng. Sẽ tiếp tục là một round đấu full mind đến từ cả hai bên. Bây giờ đang có một cái operator đến từ vị trí của chàng Kiwi. Này mà stream không có cam nó cứ lạ lạ anh em. Và Stellar nằm xuống mất rồi. Nhưng mà anh ta không ngờ rằng bên phía của Food Esports sẽ nhường cho Kiwi một cái cây súng mạnh như vậy. Đi vào tâm, đó là đi vào tâm đến từ anh chàng Stellar. Thực sự anh chàng Stellar này thường có thói quen là đi bộ vuốt râu trong cái tình huống đi móc, và ở đây bị lộ ra ngay lập tức là Mr. Fallen phải đâm xuống. Bom site A lại một lần nữa chào đón các player bên phía đội WATCHPARTY mà thôi. DyAC lại sử dụng cho mình đó là cái bóng tối bao trùm, và đây là lần thứ 3 trong 11 round thi đấu mà anh chàng DyAC Hà có cái bóng tối bao trùm rồi. Kê tại khe chỉ, và đó là mạng dành cho vị trí của chàng Cryo. Sẽ có tình huống non command đến từ vị trí của chàng Asuna, và bây giờ thì Cryo có được 3 mạng ở đây và sẽ mở cho tình huống đến về khu vực bom site B, nhưng mà từ từ đã vẫn còn Kiwi, vẫn còn cái operator, và liệu rằng nó có thể lên tiếng được tiếp hay không đây khi mà bom sẽ được đặt cho các thành viên của WATCHPARTY. Sẽ là hơi khó dành cho Kiwi cũng như là anh chàng Crack, và có vẻ như cái ý định của các player bên phía đội tuyển Food Esports sẽ là đi xếp lại hai khẩu súng này để chuẩn bị cho cái round thi đấu cuối cùng của lượt đấu đầu tiên mà thôi. 7-4 sẽ là kết quả mà các thành viên bên phía WATCHPARTY họ thu được sau một round thi đấu mà họ là người bất lợi và quân số như hai ông bóp phát với nhau. Vẫn có thể retake, vẫn muốn retake dành cho các thành viên bên phía đội tuyển Food Esports, và lại một lần nữa cái cánh cửa tử chào đón họ. Kiwi đổi được một thật đấy, nhưng còn xa 2 người nữa Kiwi ơi. Một round đấu tiếp tục là giành thắng lợi cho WATCHPARTY và không lựa chọn cho mình đó là phương án đi xếp súng. Food Esports đã có một tình huống combat ở khu vực B-Link, và nó chứng tỏ rằng là
các thành viên của Food Esports thực sự là đang hơi khó khăn trong việc phòng thủ của mình khi mà WATCHPARTY sẽ là người tiếp tục giành thắng lợi trong round đấu vừa rồi. Cryo có những cái pha bắn phải nói là thực sự ảo. Tín nhau. Và Asuna cũng vậy. Cái sự nỗ lực của Kiwi và những người đồng đội của mình là có, tuy nhiên chừng đó là chưa đủ, và chúng ta sẽ đến với round thi đấu cuối cùng của lượt thi đấu đầu tiên. Khoảng cách bây giờ đang là 3 round. Hết game em đang có lợi dành cho đại diện hết game rồi đi. Mỹ, và trong cái round thi đấu cuối cùng này cái lượng hỏa lực cũng là đang chênh lệch hơn rất nhiều dành cho đội tuyển WATCHPARTY. Sẽ còn phải có những cái tình huống sống hơi dài đến từ vị trí Anta Captain, bởi vì anh ta vẫn đang có một cái hồi sinh trên người của mình, đang có một con boom bot được trả ra đến từ Cryo, và nó sẽ thu về một cái tường băng ở khu vực bom B, chiếm được rất nhiều vị trí di chuyển đến từ WATCHPARTY và sẽ dừa cái ultimate off này cho vị trí của anh chàng Cryo. Và Cryo chỉ còn thiếu 2 điểm nữa thôi thì anh ta có thể băng vào side với cái tên lửa hạ màn, và sẽ là một cái big ultimate đọc tại khu vực bom CC lại được chiếm bởi quân bài Raze bên phía đội không trèo lên được nữa rồi. Anh nâng nó lên này không thì trèo lên vẫn nữa. có một cái phân chia vũ trụ trên người của bang, và 3 player, chính xác là 2 player bên phía Food Esports họ đang chờ đợi sẵn bên trong một bom CC, bắt đầu tràn vào luôn, và đây là tình huống thôi xong quay trở lại thì đó là triple pick để hạ gục được anh chàng Crack. Lợi thế hơn người là rõ ràng, và chúng ta có thêm được một cái tường phân chia vũ trụ. Chắc chắn WATCHPARTY họ sẽ không mắc sai lầm trong cái round thi đấu họ để thua trước Food Esports với cái việc mà họ chiếm được bom CC đâu. Tiếp tục là một tình huống retake đến từ Food Esports, và liệu rằng họ có thể làm được hay không đây? Hello Trương Khải. Đây là round đấu cuối cùng rồi, WATCHPARTY chắc chắn họ sẽ chơi vô cùng cẩn thận. Hello Phương. Bây giờ có một tình huống hồi sinh có được hay không đây, khi mà có vẻ như WATCHPARTY sẽ lựa chọn khó rồi, nó đặt bom kia rồi thì sao mà thắng được. Ở ngoài khu vực Mao, và sẽ có một cái không trả ra đến từ vị trí của anh chàng Mochi. làm được này. Boss lane này là boss lane có thể không chơi được nha, bởi vì cái tầm ảnh hưởng của cái ultimate nó rộng quá. Ui, classic bắn chết luôn mà. Thắng được này, thắng được. Chỉ còn lại một mình bang mà thôi. Quả spy. Kêu cho đàn thi đẹp quá, thắng được. Bây giờ mới bắt đầu được gỡ, nhưng mà đó là bang, người ta lên tiếng với một double kill, bắt đầu spam đến bang này, spam là đâu đây? Nhưng mà hay này. Rao tưởng thua mà lại làm được này. Trong hai đứa này nó dính quá. Có tình huống gọi giày quá kịp thời đến từ vị trí Anta Captain, khi đó chính là giam cầm của Killjoy, ép các thành viên của WATCHPARTY phải vào cái thế khó khi mà họ phải bước qua. Không em ơi, Red là out bleed lâu lắm rồi. Buổi chiều bắn phải speedrun anh em ạ. Mẹ mày bắn buổi chiều phải speedrun để còn kịp giờ ra máy bay, không thì cúc. Cái này nó cứ cắn tay ạ. Đau vậy. Đau. Không, tại vì không để ý là Killjoy nó có quả anti, Killjoy có quả anti đấy thì đúng là đỡ. Đuôi con mèo nó cũng dài như này à? Trông đuôi nó dài vậy. Mày nó Hello thực Hiếu. sự là không quá xuất sắc đến từ vị trí của anh chàng Cryo, khi mà một ulti thì để hạ gục cái turret của Killjoy, còn cái ulti vừa nãy thì lại bắn vào một nơi không người. Và liệu rằng là các thành viên của WATCHPARTY có thể thủ được hay không đây, khi mà cái map thi đấu lúc này thường nó sẽ thiên hướng về các thành viên bên phía attacker nhiều hơn. Chính xác. Map đấu Lotus ăn khoai thiên về phe tấn công. Ở trong cái giải đấu VCT Lock in Sao Paulo đã rất nhiều lần chúng ta được nhìn thấy phe tấn công là phe có lợi hơn. Để đi tìm ảnh. Đợi anh tí, cứ để đấy cho anh. Rồi. Thank you. Cúc ơi, ngã bây giờ. Nó chưa trèo lên đấy. Để hình anime nhỉ? Mọi người bảo để ảnh lên không nó trống. Thế là anh phải đi tìm ảnh anh để. Không, ảnh nào cũng được mà, cứ copy về là đẩy được mà. Bắn chưa? Chưa bắn à?
My favorite. Tiếp lúc này chỉ có anh chàng Cryo cũng như là vị trí của DyAC sẽ là người cover từ hướng ceiling mà thôi. Và có vẻ như đang có những cái tín hiệu My favorite. các player của cả hai team hiện tại. Bên phía Esports thì chúng ta thầy tôi đấy các bạn, thầy tôi đấy. Cô Nexus cũng như là thầy tôi đấy các bạn. Còn bên phía WATCHPARTY đó là anh chàng KO cũng như là vị trí controller bang thì cũng đang không có bất cứ một cái sự di chuyển nào. Và thời gian thì cũng giống như là những người mà tôi vừa nói vậy, cũng đang là đông cứng lại mà thôi. Có vẻ là chúng ta sẽ có một tình huống take pause và vẫn chưa thấy Tesla giờ đang bắn hay cho hay Yakiniku các bạn. Hả? Đúng rồi, nó bảo nó không muốn chơi game nữa thì nên nó bắn team kia, nó bắn cho vui ấy. Kiểu không phải try hard đấy. Hả? Không đi học gì đâu. Ở nhà hưởng thụ cuộc sống. Bố gia đình nó mở nguyên một cửa hàng mà thịt nướng mà. Anh ăn khoai lang. Joy trong tay anh chàng Moji bên phía đội tuyển Food Esports. Và đây rồi, chúng ta sẽ đến với round đấu Pistol sớm mà thôi. sẽ là một con dao được line up sẵn đến từ vị trí của anh chàng Cracks. Và con dao này Team có cho vui vẻ mà. nó đang muốn nhắm thẳng vào bom side B. Bây giờ thì Kiwi có được tình huống lên tiếng trong một Thua lục là mệt này. rồi. Quét không được nhiều người nhưng ít nhất nó đảm bảo rằng hiện tại thì không có người trong khu vực bom side B và đang có quá nhiều lợi thế cho các thành viên của Food Esports trong round đấu này. Họ mở cửa xoay, họ đang muốn đưa toàn bộ đội hình của mình về khu vực bom side C và sẽ có một quả flash trả vào khu vực thác nước nơi mà anh chàng Asuna đang đứng. Kiwi thì đi móc máy đằng sau, Asuna kết thúc được một bên. Oh no, Ben. Bàn chết chay và Fuck man. sẽ là mở đường dành cho các thành viên bên phía Food Esports. Họ tiếp cận với round pistol. Moji hạ cùng được Asuna. Tình huống được đưa về là 2 bắn 4, 1 bắn 4 khi mà anh chàng Stella thì cũng đã phải nằm xuống trước cái họng súng Frenzy trong tay của Kiwi rồi. DyAC là người đi retake và trong tay là chỉ là một khẩu Ghost. DyAC có được một này. Trước mặt DyAC còn tới 3 người nữa. Quả Spy thì đã được đặt và cơ hội để cho WATCHPARTY họ có được round pistol gần như là con số 0. Có vẻ như sẽ là hơi khó khi mà DyAC sẽ đưa vào một cái thế có lẽ sẽ là triple pick đến từ các thành viên của Food Esports khi mà khó à? Kịp hạ gục được một trước khi mà phải nằm xuống dưới họng súng của anh chàng Anta Captain mà thôi. Tiếp tục là một round đấu pistol dành cho các thành viên của Food Esports và họ đang đứng rất gần với việc là thua ra lục thứ hai này suy lắm. Map này thủ khó lắm. Map này mày bên thủ không có chỗ nhiều chỗ đứng. Thứ nhất là không có nhiều chỗ đứng. Thứ hai là kiểu bọn bên tấn công nó rotate nhanh quá ấy. Khó vãi lều. Ăn một cái án tử vào người và đó có những cái tình huống gáy các thành viên bên phía đội tuyển Food Esports họ đã làm được trong round đấu pistol và đây là cơ hội để họ quân bình tỷ số trước đối thủ của mình là WATCHPARTY. không biết là trong những round đấu anti-eco như thế này thì WATCHPARTY sẽ lựa chọn cho mình phương án gì đây khi mà đang có tới tận là 4 người, 5 người ở khu vực bom side B. Và nếu Food Esports lỡ chân bước vào cái khu vực này thì nhiều khả năng là chúng ta sẽ có một round đấu Thrifty nhưng họ đang rất tỉnh, họ đang muốn trong cái này vẫn hơi to em Hoàng ạ. Cái đầu cắm quanh bí tí. Đây sẽ là một bài hơi silo đến từ các thành viên của WATCHPARTY. Fallen trong tay anh ta đang cầm dao nhưng khi đi về cái vị trí chop point thì ta thấy được là cái ultimate tại khu vực bom C B đã được nhặt và biết được rằng đối phương sẽ di chuyển về C và các player bên phía WATCHPARTY họ sẽ rotate ngược về khu vực C mà thôi. Nhưng mà anh chàng Asuna lại muốn về A và đây là sai lầm của Asuna, nó phải trả giá bằng rất nhiều mạng hạ gục. Triple kill lại một lần nữa gọi tên Kiwi. Sẽ tiếp tục là Food Esports có được cái lợi thế trong cái round đấu này nhưng mà DyAC vừa mới hạ gục đi vị trí của Kiwi, cần phải cẩn thận, đang hơi yếu nhiều người ở đây khi mà vị trí của Anta Captain cũng như Crack không còn quá nhiều lượng HP và cần phải cẩn thận. Food Esports còn phải giữ càng nhiều súng càng tốt khi mà Fallen sẽ hạ gục đi vị trí của chàng DyAC, chỉ có một bên Asuna và Asuna có thể làm máy đây đã bị phát hiện, bây giờ lao vào bắn nhau, tường cay không? Bị Spectre cấu đi yếu. Và có lẽ cái chiến thắng của các thành viên Food Esports cũng sẽ đến rất nhanh thôi khi mà đây sẽ là 7-7 cho cả hai bên. Một cái round đấu mà anh chàng Asuna quyết định để những người đồng đội của mình ở lại và rotate ngược về khu vực bom site A trong khi thông tin là có đây.
Thông tin là khó, đối phương nhặt được cái viên ultimate off tại khu vực bombsite C và toàn bộ các player bên phía đội tuyển WATCHPARTY họ đều chính xác hơn là nhặt off ở B và toàn bộ đội hình bên phía WATCHPARTY họ về C. Và 4 player bên phía WATCHPARTY họ cũng đã làm được cái điều tương tự như đối phương, nhưng Asuna lại có một cái hướng đi khác và người thành công thường có hướng đi riêng, nhưng đó không phải là câu nói dành cho Asuna. Sẽ tiếp tục là một round đấu bonus cho các thành viên của Food Esports, nhưng mình nên nhớ rằng đang có một cái quá tải đến từ vị trí của chàng Kiwi, và liệu rằng có một tình huống muốn để anh chàng Kiwi đi một mình. Nhưng mà anh em có nghĩ ấy, giải này nó cũng không quan trọng không? Mình không biết đâu, nhưng mà anh em nhìn giải thưởng ấy, thứ nhất là giải thưởng nó cũng không to lắm này, 100.000 cho đội nhất đúng không? Thứ hai là tiền bán skin nó chia đều cho tất cả các team rồi, nó cũng chẳng quan trọng gì. Cái thứ ba là phần thưởng nó là một slot dành cho khu vực đấy, thì mình cũng không nghĩ là nó sẽ quan tâm lắm. Mình nghĩ là cũng sẽ nhiều team như kiểu Liquid các thứ ấy, cũng có phần khả năng là nó giấu bài để nó kiểu chờ bắn franchise để còn lấy slot đi Master Tokyo ấy. Đấy là mình nghĩ thôi. Tại vì nhìn giải này kiểu nó cũng không được gọi là hấp dẫn cho lắm ấy. Thứ nhất là nhiều team quá, xong rồi bắn bo ba loại trực tiếp, các thứ. Họ sẽ thực hiện Không tính nhiều với champion em ấy. 5 vs 4 trong cái round đấu này mà thôi. Mắt quỷ được trả đến từ DyAC và nó ngay lập tức là bị phá đi bởi anh chàng Ata Captain. Lượng súng là yếu hơn dành cho Food Esports và họ đã được quả spy rồi, thành công một nửa trong round đấu bonus của mình. Flash được đưa ra và ngay lập tức anh chàng Ata Captain phải sủi, bị mù nhiều quá, nhưng mà Fallen cũng như là Crash lần lượt có cho mình rất nhiều bàn ngang cùng với chiến thắng trong round đấu bonus. Lại một lần nữa gọi tên Food Esports. Có thể không giấu bài nhưng kiểu nó không đặt nặng nhiều lắm ấy. Thua thì vẫn bực thôi, nhưng mà ý là kiểu khi mà họ hạ gục được Kiwi từ thời gian rất sớm và thậm chí là phát hiện được khá nhiều player đến từ các thành viên của Food Esports. Tuy nhiên rằng là điều bắn 20 mạng, tình huống cover nhau trong cuộc bóng xoay quá tốt đi thì Food Esports sẽ tiếp tục là người chiến thắng trong cái round đầu bonus vừa rồi. Đây, cái khẩu bulldog trong tay của anh chàng Quirak nó tỏ ra là quá khiếp hãi tại khu vực bonsai A. Và chiến thắng dành cho Food Esports. WATCHPARTY lại một lần nữa họ yếu tiền. Sẽ là hơi khó cho WATCHPARTY khi mà đây sẽ là một round đấu mà Food Esports nếu mà không có quá nhiều những cái bất ngờ thì sẽ tiếp tục giành chiến thắng mà thôi. Nhưng mà vị trí của Kiwi vừa mới hạ gục đi vị trí của chàng bàn với một tình huống one tap vừa rồi, và bây giờ thì Food Esports đang làm chủ thế trận trong cái round đấu này. Trong một tích tắc thì chỉ thiếu đúng nửa giây nữa thôi thì cái khẩu Marshall trong tay của anh chàng bang đã có thể lên tiếng. Và bây giờ Stella nằm lại và những cái setup của anh ta, không, trong round đấu này Stella không setup gì cả. Stella quyết định bắn chay và lại là một lần nữa các thành viên bên phía đội tuyển Food Esports họ đưa mình về khu vực bonsai A. Chắc chắn là WATCHPARTY họ cần phải có sự điều chỉnh ở trong cái lượt thi đấu phòng ngự của mình khi liên tục để bonsai A. Không, đứa bập bập ở trên stream đấy là manager của mình mà. Mình được một điều, Cypher không bao giờ là đủ. Red là cái thằng mà hôm đó ngồi nó stream, nó chơi hôm là ngồi sau stream mình nó chơi cái Hogwarts ấy. Không có quá nhiều cái khả năng để chiến thắng đâu. Kiwi không nên cho các thành viên của WATCHPARTY quá nhiều cơ hội. Đây hạ gục được một người nhưng mà có lẽ nên sủi mà thôi. Nhưng mà sẽ có một cái nét được trả ra. Ata Captain hạ gục đi vị trí Asuna và sẽ kết thúc đi thêm cả cái màn của chàng Cryo. Một round đấu flawless cho các thành viên của Food Esports. Round đấu mà đối phương yếu tiền thì là round đấu mà Food Esports không mất người nào. Chính vì vậy cái lượng tiền ở trên người các thành viên bên phía Food Esports sẽ là cực kỳ dồi dào nha. Và mày có quả mình thấy khó đỡ nhất là quả dây. Dây bỏ bio C9 luôn mà không hiểu. Mẹ bao tiền để mua về xong rồi quyền time out, nhưng đây là một key round mà WATCHPARTY họ cần phải thắng. Có lẽ là nếu thua trong round đấu này thì WATCHPARTY sẽ tiếp tục sử dụng cho mình đó chính là cái quyền timeout. Bây giờ sẽ là một cái cuộc đỏ nhau giữa những lượng utility được ném ra ở khu vực A root này. Sẽ là champion là Carrot thành viên của Food Esports, nhưng mà họ cũng không có quá nhiều cơ sở để đẩy mạnh cái thế công của mình ở khu vực bonsai A này. Lần lượt 2 quả smoke được đặt đến từ cả hai bên và trong người của anh chàng Mr. Fallen lúc này chỉ còn lại một smoke mà thôi. OG cùng với những người đồng đội bên phía đang muốn về C và trong round đấu này bonsai C chỉ có duy nhất một mình anh chàng bang, người đang thi đấu rất chóc trong cái lượt thi đấu thứ hai, bắt đầu tràn vào rồi bang bắt buộc phải sủi, không có một lý do gì để giữ bang ở lại tại khu vực bonsai C cả. Lại một lần nữa các thành viên bên phía WATCHPARTY họ sẽ mở cửa này mở là mình giống cửa tử lắm. Cái cửa này mở ra ấy, cửa này mở ra mà bạn không có flash hay không có gì thì đúng chỉ là cửa chết thôi. Tại vì khi bạn mở cửa ra ấy, bạn không biết địch sẽ được kê bạn từ đâu này, sao các thứ, trong khi địch nó sẽ có lợi thế hơn trong việc là biết địch biết bạn ở đâu. Khi mà mở cửa này thì thứ nhất phải có flash của Omen, thứ hai là phải có stun của Breach thì mới nên mở cửa. Hoặc là phải có tầm 3 người đổ lên
thì hãng mở cửa, còn không mở cửa là chỉ có thừa tử. Rồi retake đến từ các thành viên của One tiếp. Có triple kill dành cho DyAC hay không? Và câu trả lời là không. Và nó lại một lần nữa đưa các thành viên bên phía đội tuyển WATCHPARTY họ đến với một round thi đấu mà chỉ có những khẩu handgun. Đây, cái cánh cửa này nó mở ra, nó tai hại quá, nó đón đầu được các thành viên bên phía đội tuyển Food Esports. Tuy nhiên thì Food Esports họ xử lý rất tốt đằng sau cánh cửa xoay này và Quá khó cho trong WATCHPARTY. Anh không biết, chắc chữ U gì đấy, chắc là xếp chữ phút hay gì đấy. Khó, mà sao làm lại vậy? Anh về để em hùng. -18 với cái ultimate dành cho anh chàng Fallen cũng như là Ata Captain và Crack. Nếu như mà Hôm qua mình không stream xem giải đúng không nhỉ? Hôm qua mình địt mẹ bạn đọc lệnh cho mấy thằng em mình Navi 20, Leviathan 20. Đã. Đồng ý đến từ vị trí của anh luôn. Và bây giờ thì chúng ta sẽ trở lại với round đấu thứ 18. Một round đấu mà các thành viên của One tiếp thực sự là không có quá nhiều những cái cơ sở để giành chiến thắng trong round đấu này. Và em bị lừa là chuyện bình thường rồi em Hùng. Có gì mới hơn không? Cái ultimate của mình hay sao đây? Nhưng mà nếu mà round đấu này không có ultimate nào được xài đến từ One tiếp thì round đấu sau sẽ là một round đấu quá kinh khủng khi mà họ sẽ có tới tận là 5 cái ulti để có thể chiến đấu. Nếu như mà xét về cái lượng ultimate trong round đấu này mà Food Esports họ dùng thì tôi nghĩ là Crack nên được ưu tiên với cái null comment. Tuy nhiên đang muốn bắn nhau rồi, trả một áp flash thôi xong. Fallen có được cái mạng của chàng Cryo, lượng máu còn lại 15 nhưng không sao cả. Bên phía Food Esports họ có công cụ hồi phục, đó chính là cái hồi máu trong tay của anh chàng Ata Captain. Nó dễ dàng đưa Lotus là map công ở đây. số 100 HP mà thôi. Còn qua tiếp họ không có bất cứ một công cụ hồi máu nào cả. Và anh chàng Cryo thậm chí là còn phải nằm xuống trong cái pha đi đẩy của mình tại khu vực bonsai A và đang có những cái ping ngược về khu vực A root. Các thành viên bên phía Food Esports họ đang rất muốn chiếm lại khu vực A root này. Ata Captain chưa nhặt cho mình cái viên ultimate off tại khu vực bonsai C này. Crack thì cũng chưa có ultimate và các thành viên bên phía Food ăn được Esports 2 đang miếng. chờ đợi đối phương. Họ đang rotate ngược về khu vực bonsai C chuẩn bị cho một trận đánh lớn. Có vẻ như là bom CC sẽ là điểm đến trong cái round đấu này khi mà đang có tới tận là 2 thành viên của One tiếp. Và liệu rằng là họ có thể lên tiếng cực mạnh trong cái round đấu này ở khu vực bom CC không đây, khi mà đã có những cái tín hiệu chay vào khu vực bom sai rồi. Steelseries không hạ gục được ai cả, sẽ nằm xuống dưới tay của chàng Kiwi và bạn có được mấy dứt cây xe điếp này không đây? Một màn và cho tôi có thấy câu số 2 nào khi mà ta đang bị spam hơi yếu đây. Asuna có một màn cover Ui, đồng đội của mình. cái gì vậy? Hỗ trợ cho người đồng đội của mình chờ một round đấu 50. Trời ơi, Asuna vừa làm 3 với khẩu Serif và chúng ta thấy được một tình huống xuyên đôi đến từ khẩu Serif trong tay chú người máy KO. Kìa, đây chúng ta cùng xem lại đây, chúng ta cần phải xem lại cái pha này. Đó là một tình huống xuyên đôi vị trí của chàng Crack cũng như là Mr. Fallen mở ra con đường chiến thắng dành cho các thành viên bên phía đội tuyển WATCHPARTY. Nếu như WATCHPARTY họ cần những lời xin lỗi thì tôi xin được phép là người đầu tiên nộp cái đơn xin lỗi vì WATCHPARTY họ giành chiến thắng sau cái lượt time out của mình. Thực sự là quá bất ngờ với một tình huống tỏa sáng đến từ Asuna và thậm chí là huấn luyện viên của Food Esports cũng không tin vào những gì mà những người học trò của mình đã làm. Và không sao cả, vẫn có quá nhiều cái ultimate để mà Food Esports có thể chiến thắng trong round đấu này. Và round đấu vừa rồi có lẽ cũng chỉ là một tai hại mà Food Esports cũng không mong muốn mà thôi. Có lẽ như là tôi hiểu lý do tại sao các thành viên bên phía Food Esports họ không nhặt cái viên chân châu tại C cho cả Ata Captain cũng như là cho cả Crack vì họ không muốn tiêu tốn những cái ultimate trong những cái round đấu mà đối phương yếu tiền. Tuy nhiên cái giá phải trả là nhường round đấu thứ 8 dành cho WATCHPARTY này. Bật cho mình đó là tên lửa hạ màn đến từ Cryo sẽ làm được mấy đây? Cryo lại một lần nữa Cryo bản ti vãi lộn ạ. Đến nơi mà anh ta cần đến. Crack anh ta kết thúc được một, Mr. Fallen đổi được bạn con chàng Cryo. Asuna đang trong cái trạng thái knock out. Có ai cứu lại Asuna hay không? Và câu trả lời là không. Khi mà bây giờ hai player bên phía hóa ra thắng 50 cho trẻ tai nạn anh em ạ. Để mặc người đồng đội của không có gì bất ngờ lắm. Không, khi mà có được một bạn thì lại quay về retake và lúc đó là lúc mà Crack lên tiếng với một double kill.
Chỉ còn một mình là Stella và đối đầu với ta sẽ là một Ata Captain bắn quá tốt đi. Thôi Lê Và Hoàng. sẽ chấm dứt đi mạng của các thành viên 100 Tips và sẽ đem về con số 11 cho các thành viên của Foot Esports. Đấy, lại vừa thắng Eco. Xong rồi round này lại phải Eco tiếp. Thắng Eco nó chỉ là tai nạn. Phót bay luôn đến từ Asuna, đến từ Bang, đến từ cả hai player, còn lại là Cryo cũng như là Stella. Lượng tiền của DyAC thì còn hơi nhiều cho nên là anh ta vẫn có thể full buy được trong round đấu này. Nhưng đây sẽ là key round. Đây là key round mà 100 Tips họ không được phép để mất. Nếu như mà họ để mất thì Foot Esports chạm đến cái match point và họ để mất thì họ sẽ lại một lần nữa yếu tiền mà thôi. Sẽ tiếp tục là những cái con mắt cũng như là những cái dao được ném vào cái khu vực bonsai A mà thôi. Nhưng mà có vẻ như là Foot Esports trong round đấu này họ cũng chẳng nhắm đến việc là chiếm cái khu vực A rút để làm gì cả, mà họ đang muốn tụ tập cho một bài đánh vào khu vực bonsai C nhiều hơn. Đi đầu là vị trí của chàng Kiwi bắt đầu chạm trán anh chàng Bàn, Bàn có được một và phải sủi rất nhanh nếu mà không muốn mất đi những lợi thế với người cho các thành viên của Warrior tiếp. Ata Captain có hồi sinh, chắc chắn là anh chàng Kiwi sẽ được gọi dậy. Và Kiwi trong tay vẫn đang là một khẩu súng to, lại mở cánh cửa xoay này đến từ DyAC, ngay lập tức nó lại thu hút sự chú ý của Moji. Nhưng lần này Cryo làm tốt hơn, anh ta hạ gục được Moji. Nhà em bây giờ Không player nào đi ra, nhưng Stella anh ta spam chết được Kiwi, người vừa được gọi lên thì lại chết tiếp. Cryo triple kill, Asuna hạ gục được vị trí của Mr. Fallen và thế là xong. Lại tiếp tục là một round đấu chiến thắng cho Warrior Tips. Khi mà mở đầu là một tình huống mà Bàn có cái tình huống giao tranh tầm gần đến từ vị trí của Kiwi, và việc chiến thắng cũng như là sủi đi được trong cái tình huống đối mạng vừa rồi thì Warrior Tips đã có thêm quá nhiều cơ sở để cho những người đồng đội của mình chiếm cái khu vực như thác nước, như là hôn, và Foot Esports bị quay trong cái tình huống bắn nhau vừa rồi. Và đó là một cái pha combat từ 3 hướng và các thành viên bên phía đội tuyển Warrior Tips họ tạo ra. Foot Esports họ hoàn toàn bị bất lực trước cái tình huống bắn 3 hướng vừa rồi mà các thành viên bên phía chính xác hơn là Warrior Tips họ làm được. Và chúng ta sẽ đến với round thi đấu thứ 21 khi mà tỷ số là 9 dành cho Warrior Tips và 11 dành cho Foot Esports. Vẫn chưa thấy cái ulti Nun Command này được sử dụng tờ giấy lại của chàng Cracks. Có vẻ như là đang hơi giữ bài đến từ Foot Esports khi mà vị trí của Cryo bằng ulti anh ta cũng không xài, round đấu vừa rồi cũng không xài, và không biết rằng khi nào thì anh ta mới quyết định sử dụng cái ultimate cực mạnh trong cái map thi đấu này. Những cái lần sử dụng tên lửa hạ màn từ Cryo nên gì à? Anh chưa biết em Hoàng đi ăn cơm tấm đấy. Và nó đều không mang lại chỉ ba nhân cơm tấm đấy. thành viên bên phía Warrior Tips nó chỉ dừng lại cái mức là đẩy đối phương đi ra xa hơn mà thôi. Cánh cửa xoay được mở và sau đó anh chàng Asuna lui về thành công. Có vẻ như là con dã quỷ trong tay của DyAC nó phát hiện được ai đó, nhưng bây giờ cái lượng đồ trong tay của anh chàng DyAC đã dùng xong. Anh chàng Bang thì cũng đã setup cho mình toàn bộ những cái quả smoke rồi. Và các thành viên bên phía Foot Esports họ đang muốn đưa về một cái pha bắn nhau chay tại khu vực bonsai C. Lại một lần nữa đại diện của khu vực anh về Việt Nam rồi. và cái camera này nó phát hiện được thông tin và các thành viên bên phía Foot Esports họ còn 45 giây để thay đổi ý định tấn công. Vẫn là khá là đắn đo. Killjoy là anti thì cái gì cản nhở? Làm gì có gì cản đâu. Mình anti vào cái khe kia này. Mình anti vào cái khe kia không? Không à? Và Stella đã lùi đi khá sâu rồi. Sẽ là một tình huống retake 5v5 đến từ các thành viên của Warrior Team và hoàn toàn tin vào việc họ có thể làm được khi mà Cryo bắt đầu thấy người bắn đi một tỷ lượng máu và sẽ là một tình huống bắn nhau. Mở cho mình đó là cái cánh cửa xoay và nhồi thêm cả một con mắt quỷ. Tuy nhiên ngay lập tức nó bị phá và các player bên phía Warrior Tips cũng chưa có quá nhiều về lượng thông tin. Phía sau bức tường của Ata Captain chính là Ata Captain cũng như là vị trí của anh. Bạn ơi, mình có nói rồi là mình cầm cam về nhưng mà cam của mình nó là Type C. Cái case của mình nó không có ổ Type C bạn ơi. Giờ là DyAC mỗi người làm được một. Moji sẽ phải câu không cho đối phương gỡ quả spy này. Giết một này, Moji giết hai này. Ui spam. Ui. Nhưng mà cái bài thứ 3 của ta sẽ là lúc mà ta lắp thành công trong round đấu vừa rồi. Và Warrior tiếp lại để lỡ một round đấu mà cứ tưởng chừng như cử thắng đã về tay của họ rồi. Nhưng mà Moji thực sự bắn quá xuất sắc trong tình huống 1vs3 clutch. Cô giáo Moji lần lượt điểm danh từng người một. Bên phía Warrior Tips họ không có một tình huống double pick, họ không có một tình huống triple pick, họ biết được Moji ở đó nhưng quyết định của Warrior Tips là đi ra từng người thôi. Và Moji anh ta vừa có một pha clutch thành công mang về match point dành cho các thành viên bên phía đội tuyển Foot Esports. Warrior Tips họ cần phải cứu đến 3 match point trong cái match thi đấu là Lotus này. Sẽ là một tình huống lên tiếng rất nhanh đến từ vị trí của Kiwi khi mà việc bắn kinh vậy bước vào cái khu vực A double như là vũ bão. Và bây giờ có một tên lửa hàm ảnh. Và
Chỉ của một Esports mới là những người có được những cái lợi thế mọi người, và chỉ còn một vị trí bàn đang cố gắng bò về nhưng mà gặp anh ta. Quả tí kia không chết người á? Cũng order tiếp trong map thi đấu Lotus này. GG anh ta vừa có một pha clutch thành công mang về match point dành cho các thành viên bên phía đội tuyển Food Esports. Qua rồi tiếp họ cần phải cứu đến 3 match. Của Kiwi khi mà việc anh ta lướt vào cái khu vực A Double như là Vũ Bảo. Này không chết người. Bây giờ có một tên lửa mạnh bóng chưa đi. Anti được 110 máu. The fuck. Hơi ảo nhen. Không ăn nữa. Trông dài cổ ra này. Nó dài cổ nó ngon. Ảo thật đấy, quả anti đấy không chết người ạ, đen thật. Anh nghĩ là map 2 đôi khi trong One Tip cút luôn. Bọn này nó đang có tâm lý đương đà thắng ấy. Được đà tiến tới anh em. Cryocell sau khi bắn quả anti đấy tiêu rồi. Đéo hiểu sao bắn anti không chết người, đéo chơi nữa. Ôi bắn thua nhanh còn về anh em ơi. Về anh em mình bay ranh. Xem công anh stream không cam lạ quá. Thì mình thấy lạ bạn. Nhưng mà biết sao giờ. Mẹ mày, lần này mình đã tiến bộ hơn, mình đã nhớ cầm cam về. Nhưng cam của mình lại đéo hộ, PC của mình lại đéo có ổ Type C. Khó thật. Như Hồ Chí Minh em Hùng ơi. Thêm gì? Mô ơi, đi ra. Chốc nó này. Cam hôm bữa anh mượn của Huy Bẹn. Anh không có bút em Hùng ơi, anh không thi được chữ ký em Hùng ạ. Không có bút. Furia Fnatic mạnh hơn anh. Fnatic em ơi. Fnatic với Navi ứng cử viên cho chức vô địch. Trông nó này, mình đang nói chuyện với Hồng Anh mà. Con mèo nó cứ nghịch. Mẹ nó ghé đùi mình, xong rồi nó lấy một chân nó khều. Nó khều tay mình bảo vuốt ve cho tao đi. Cay vãi lều. Mẹ. Mày vuốt cho mày, mày cắn tao. Chịu em ạ. Mẹ bên kia kìa mấy cái bút ký khó lắm. Nó không như ở mình ấy, ở mình muốn cái gì bật Shopee lên là có ấy. Ở bên kia bật Shopee lên đéo có thì đúng chịu. Có mấy cái đồ đơn giản như kiểu là keo tản nhiệt của PC ấy mà kiếm còn khó mà anh em. Great teacher Onizuki. Được, nếu em chưa thích lấy luôn thì để anh mua bút bên này rồi anh mang sang anh lấy chữ ký vậy. Có gì đâu. Uh-huh. Chúng bạn đó, toxic luôn. Ngồi.
Buổi chiều mình bắn giải ấy, có quả mẹ mày TikTok map split round cuối cùng bên tấn công ấy, TikTok dựng tường nhưng mà nó đéo chiếu, nó đéo quay cam mình ạ. Thề luôn, observer làm ăn chán đéo chịu được. Fuck man. Nằm lùi lên, ngã bây giờ. Con này. Rồi nằm đi. Nay mình thắng hay không bạn ạ? Ôi, cảm ơn Đạt nghe. Hello anh, lâu lắm mới xem anh stream donate phát. Hồi trước tặng anh chuột trước khi sang Đức học này mà họ à. Trầm cảm sắp tới về chơi chơi lên. Đa phần anh thấy mấy người đi du học ấy, kiểu người ở nhà cứ thấy là sướng ấy, nhưng mà đi du học cũng trăm đường mệt mà. Nghỉ hè về chơi thôi, không đâu sướng bằng nhà mà. Chắc tùy khu vực em không ạ? Anh chơi thử, anh không xóa. Gì? Mẹ mày ngồi vuốt ve mày mày còn kêu nữa. Hả? Khó tính vậy? Gì vậy? Đen vậy? Không sao em ơi, dịp khác anh ở đây tận một tuần cơ mà. Cũng may là không phải là thùng bánh buổi sáng hay buổi trưa ấy. Nắng nôi. Mày muốn gì? Quang này. Muốn gì? Muốn gì? First kill 12. Mỗi bên một cái thrifty. Huề vốn à. Nhưng mà team foot có 2 pha clutch. Thế là thắng luôn game đấu. Những pha clutch quan trọng lắm. Lên tinh thần. Thay đổi cục diện trận đấu. Dạo người anh bớt oải chưa? Chưa em ạ. Dạo này anh cố gắng kiểu ngủ sớm hơn một xíu này, xong rồi set đồng hồ kiểu ngủ đúng đủ 7 tiếng thôi ấy. Nhưng mà cũng không thay đổi nhiều lắm. Vẫn mệt. Nó nằm mày nó lạnh hay sao em ạ? Đang run cầm cập này. Thoải mái mới gừ rừ à? Nay không cảm anh. Chóp ạ. Cam anh nó không có cộng USB không ấy được. Mai tầm mấy giờ anh? Bây giờ em học. Cho em chọn đấy. Ăn sớm sớm tí cũng được. Anh có nghĩ tham gia mấy ra full buy sẽ hợp lý hơn không? Thật ra cái trò này ấy, tham ao ấy anh em ạ, nó không phải là anh em ấn phát là có tham ao luôn đâu, mà cái trò này tham ao ấy là ấn xong round sau mới được ấy, nên là nhiều khi bạn em muốn tham ao ấy, nhưng mà ấn phát sang round sau mình round sau rồi ra mình thua round ấy, nó lại thành eco ấy, chứ không phải là mọi người ta cố tình tham ao round eco đâu. Đẹp nhất ý thường là tham ao mà lúc chuẩn bị bắn round quan trọng, thì lúc đấy người ta sẽ lên kế hoạch xem kiểu nên làm gì round này hay thử nhau đấy. Stream anh có quảng cáo lâu rồi mà. Hình đó là ai thế anh? Hình đó là nhân vật trong chuyện thầy giáo vĩ đại em ạ.
Cơm tấm thì ăn ở đâu nhỉ? Trông có để bàn phím kìa. Đi mà để bàn phím tít tận sang gần cái pad luôn mà. The fuck. Bắn không kinh lắm nhưng mà được cái chính xác. Phúc Lộc Thọ ăn cũng được. Chứ mà Phúc Lộc Thọ kiểu Phúc Lộc Thọ nó sẽ không ngon hẳn đâu. Nhưng mà nó kiểu nó trông kiểu sao sao? Trông nó kiểu sang sang em. Anh gọi về nhà anh toàn gọi xe bị trưởng mà, tại vì kiểu nó đóng hộp cũng cẩn thận này, xong rồi đóng gói các thứ này, chứ ăn thì không không ngon lắm. Cơm tấm ba ghiền thì mình hay ăn rồi, nhưng mà nó hơi xa. À mà chưa đi lên tận cơm tấm ba ghiền, trông nó cũng hơi mệt. Chứ mình hay ăn là cơm tấm 390 ở cách mạng tháng 8, cơm tấm ba ghiền. Đấy là hai cơm tấm mình hay ăn. Gọi về thì mình hay ăn Phúc Lộc Thọ. Cơm tấm bãi rác không bao giờ mình ăn luôn. Mình kể cả nó có ngon đến trên trời dưới biển không bao giờ mình ăn luôn. Nghe tên không có cảm tình rồi. Đấy sạc của anh mà sạc. Đấy, cũng tao đúng đấy. Cơm tấm Huyền, Bình Thạnh. Hiện tại mình đang bắn cho team Bleed của Singapore bạn ơi. Mất mẹ tiếng caster rồi. Map này cũng chưa biết đường nào mà lần đâu. Thứ nhất là mình đã nói rồi đúng không? Khi mà bạn thắng map 1 ấy, tâm lý bạn sẽ lên. Nhưng mà cái map Haven này thì cũng hơi mệt đấy, tại vì Haven này là nhà của nhà của NA. NA bản map này kinh vãi lều luôn, đéo hiểu. Map nào thì có thể không biết, nhưng map này kinh vãi lều. Như rồng như hổ. Có một cái túi nào to đùng, túi rác nào to đùng không em? Bế con này này. Jimmy ngủ yên cũng mới có hợp đồng mà không biết vào team nào. Caster lạc rồi. Mồ ơi.
Ok. Quên. Đợi mình tí anh em ơi. Vâng, và bây giờ thì chúng ta sẽ đến với round thi đấu full buy dành cho cả hai team và sẽ không có cái bonus round, không có bất cứ một cái bonus round nào ở đây cả. WATCHPARTY cũng như là Food Esports họ sẽ tiếp cận với round thứ 3 với một cái lượng hỏa lực gần như là tương đương với nhau. Để một tình huống bắn nhau, vị trí của Crack bắt đầu lên tiếng với cái ông bài phây này. Bây giờ thì vị trí của Fallen tiếp tục là spam chết đi được vị trí của anh chàng Asuna, và người tò mò tiếp theo là vị trí DyAC. Và bây giờ 3 mày cho vị trí Fallen trong round đấu này rồi. Chỉ còn một mình vị trí của Stellar, và Stellar chắc chắn sẽ không làm được quá nhiều cái sự đột biến trong round đấu này khi mà 1-2 sẽ được đưa lên cho các thành viên của Food Esports. Oh my god, Fallen, what the fuck are you doing? Chỗ cũ anh em phải đi ở chỗ nào ấy nhỉ? Một khẩu Guardian thực sự thì trong cái map thi đấu AV này, cái khẩu Guardian bắn nó ở khu vực bom CC là cực kỳ kinh. Ngày hôm qua thì anh chàng King cũng đã làm một pha còn ghê hơn như vậy, và ngày hôm nay cái khẩu Guardian trong tay của Mr. Fallen lại phát huy tác dụng, và đó 2 táp 2 cái 1, 3 táp 3 cái 1 dành cho Mr. Fallen. Thực sự là những tình huống bắn nhau quá tốt đến từ vị trí của Fallen, và điều đó đã giúp cho Lại không mở chưa em ạ. cái round đấu đầu tiên của mình trong cái map thi đấu này. Một cái tên được bắn vào khu vực bom CC thêm. Cryo có dao, let's go. Cryo bắn dẹt thì mình sẽ trông đợi nhiều hơn là Cryo bắn Raze. Đừng làm mình thất vọng. DyAC thực sự là một trong số ít những player sử dụng Marshall cực kỳ tốt trong cái giải đấu VCT Lock in Sao Paulo 2023. Chúng ta có thể kể đến như là DyAC, như là Jesse, như là những player bên phía đội tuyển Cloud9 là ZOWIE, và ở đây các player bên phía WATCHPARTY họ sẽ đi vào bên trong khu bom B chăng. Có một quả flash được người vào nhưng chưa vào được B thì Moji đã bắt được một ai đó rồi. Đang hơi có một tí trục trặc. Bây giờ thì vị trí của Cryo đang còn một tí máu nữa mà thôi, khi mà chỉ còn lại 33 HP. Vị trí của Asuna sẽ lan được cho mình cái spike này để có tình huống vì cái người việc có lao và bắn nhau, họ là những người có lợi thế hơn và đưa vào tình huống 2vs1. Và vị trí của anh chàng DyAC tiếp tục lên tiếng với cái cây Marshall này của mình, đưa vào một tình huống 1vs1 với Ata Captain. Nhưng cuối cùng thì Ata Captain vẫn sẽ bảo vệ được cho những người đồng đội của mình khi mà họ sẽ sang bằng tỷ số đó chính là 2-2. Hai cho các thành viên bên phía đội tuyển Food Esports, và trong round đấu yếu súng của các thành viên WATCHPARTY thì Food Esports họ cũng mất đến 4 người. Đây không phải là một cái tự trao đổi nó mang về lợi thế dành cho Food Esports đâu. Đồng ý là họ vẫn có thể full buy được, tuy nhiên thì cái lượng tiền của họ sẽ bị sức mẻ đôi chút, và chúng ta sẽ có một khẩu operator trong tay của anh chàng Kiwi để đối đầu với cậu ngắm nếu như mà DyAC anh ta muốn lên, và thực sự cái khả năng sử dụng Marshall của DyAC là cực kỳ kinh. Đợi mình tí anh em ơi, mình phải dọn rác tí. Vừa ăn xong nhà nó hơi bừa, phải dọn cái. Vâng, và bây giờ thì chúng ta sẽ đến với cái round đấu tiếp theo, một round đấu full buy đến từ cả hai bên. Tí tính nghe em Hoàng ơi. Tín hiệu muốn chiếm lại khu vực chưa nghĩ là ăn đến gì từ các thành viên của WATCHPARTY, và có vẻ như họ cũng đã đạt được mục đích của mình nhưng không có quá nhiều cái mặn mà với việc là tiến công thêm. Và DyAC cũng đã phát hiện được một player đến từ Food Esports ở khu vực A-Long. Có lần công nghệ được bật, và các thành viên bên phía đội tuyển Food Esports họ sẽ lùi về an toàn để chờ đợi cái đợt tấn công tiếp theo mà các thành viên bên phía WATCHPARTY họ sắp sửa làm. Và bom site được lựa chọn lại một lần nữa là khu vực bom site B, bắt đầu có những cái tình huống spam, thêm một quả smoke được trả. Con turret chưa một ai phát hiện ra cả, có một cái pha tap spy để đề phòng trường hợp mà đối bên này màu chán á. Nhưng bây giờ thì Fallen đi đến. Anh em vote đây, anh em thích xem ở đây, thích xem Twitch, anh em vote đi rồi mình chọn. Thành viên bên phía đội tuyển WATCHPARTY bắt buộc sẽ phải lùi ra, và Fallen thành công trong việc bảo vệ khu vực bom site B. Cúc ơi,
đến từ vị trí của chàng Mochi khi mà anh ta hạ gục được một người, và trước mặt cái khu vực gara này không nên biết tiến vào, khi đó là một cái ốp đến từ vị trí của Kiwi, nhưng mà Warner tiếp thời gian đang khá cận kề và cần phải có một cái bombsite nào đó để cái spy này được đặt, khi mà vị trí của Stella Twitch à? Ok, hết round sang Twitch. này có vẻ như nghe tiếng đến từ các thành viên của Foot Esports, và đây sẽ là một tình huống bắn nhau cho khu vực bomb đến từ cả hai bên. Stella có được một mạng. Ôi! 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 Bỏ người. Sử dụng luôn cho mình cái đánh cắp tâm trí đến Stella sau một cái tình huống mà anh ta chết hụt. Kiwi làm gì đây với khẩu Vedo, anh ta chỉ có được một mạng mà thôi, chứ đó là cái mạng hạ gục của Asuna. Asuna trong trạng thái knock out, người cầm lại khẩu operator là Moji, và với con bài Killjoy và Moji sẽ làm gì tại khu vực ceiling. Hai player sống cuối bên Foot Resort, một người ở A-Link và một người ở ceiling. Mày bỏ người kinh dị luôn đấy. Một kill gọi tên anh chàng Stella. Đây chúng ta sẽ để đây để ủng hộ anh Luân, đúng không? Ủng hộ anh Luân một view. Rồi chúng ta sẽ sang xem Twitch. Ok. Để mà nói thật thì mình cũng thích xem tiếng Anh hơn. Anh em đợi tí anh em ơi, có con mèo ấy, tắt đèn nó cứ lang thang. Nó cứ trèo lên cái cây chứ, giật điện chết cha. Round 3, round 4 issues for them, where footballists were able to challenge them much more aggressively. That time, 100 Thieves are ready for it. Stella holding all the way back in his own spawn. And actually, Kiwi forced a 1v1 too. If he'd been able to get the kill instantly, he may have had time to turn on the second player just with the way he dashed, but Stella dạo bắn kinh phết nhở? Mình không nghĩ là Stella sẽ bắn hay như này đâu. Always holding for each other, never allowing just one player to be exposed. That's the level of discipline that 100 Thieves need. And here comes an important round. Big investment from Foot. Spending almost all their money. They've got good ults as well to try and deny the plan, but looks like that is the goal. Cryo dashes into the wall. Yeah, fake. Not sure if that's intentional, but okay, well, Derek wants to make the most of this one. Doesn't save the Hunter's Fury. Instead, he saw an opportunity for it and Bang's distracted ulted into spawn. Yep. Bang ulting into the back. It ruined the crosshair placement of Mr. Khổ tha Minh, ông đang nói. Địch chạy mẹ mà bắn luôn. What a sick set play by 100 Thieves. In interviews they were talking quite a bit about mạng nhà hơi đều anh em ạ. With Mike's taking over for Sean. But I love them whenever they throw them out because they always seem so well prepared. Yeah. And it just takes the pressure off the 100 Thieves guys to have to worry too much because they're all just, you know, going through the motions. I wonder if we'll see this in the replay as well, but I got to think now as well. Cryo dashing into the wall has to be intentional. Oh like yeah, yeah, that was a bait. Yeah. Absolutely. He's trying to draw attention towards B because as soon as the B players hear that, they're going to be throwing out utility. They're going to be calling for the rotates, and that pulls people away from spawn. So it gives space to bang, and it also pulls people away from the rest of the map where 100 Thieves are actually intending to go. Really smart. Yeah, it's a sick little pump fake strat. Yeah. So that gets one on the board, and actually, I think they would have been hoping that Footballist heavy committed to it, and it ruined the economy. And instead of that being an economical pivot round, that gets delayed a little bit because Footballist kept 3 players alive. You can really feel the importance of it now with that timeout. So yeah, Foot take a timeout. And Foot have massive ults to work with. Yeah. So this one's Mình để auto rồi, mình mà để 1080 mình sợ nó lag rồi. Lag thì anh em phải chấp nhận nha. Với cả ở đây mình không để bitrate cao được như ở bên Sinh, ở bên Sinh mạng ngon hơn thì mình để được bitrate 8000, còn ở đây mình không để được 8000 anh em ạ. Xin shop mua chuột ZOWIE ở đâu chả bán bạn. EVN, Playzone, Hà Nội Computer, Alpha Computer, cái động bán ZOWIE mà ZOWIE là chuột quốc dân mà ở đâu chả bán. job is late in the round, somewhere in the mid round,
he can pop that cage either for them to genuinely return to A or to fake the return to A. One of the problems, though, is Foot aren't scared. They are just still swinging it to get info because they want to take a fight. They don't care if 100 Thieves are there. They're looking to take the duel anyway. That's their playbook. Yeah, you kind of have to bully Foot a little. Đúng rồi, Steelseries Prime Wireless bây giờ rẻ lắm. When you're playing against these Turkish teams, they just have confidence in droves. And take more than that to push them back. So there, look, you have double cage being thrown from Stella, the cam as well. Chip á, i5 12400. Mình đang dùng vào 300 FPS. Chip 12400F. Các màn hình là 1050 Ti. Mình chơi game vẫn gánh được 240 Hz đều. Đó, 080p là như thế đấy anh em ạ. Chứ mình muốn xem mượt lắm. Mình nghĩ là mình nên giữ lại. Và for now, but in some real danger. Another smoke going to be dropped down, and that's in the connector. They hit his turret. They've pulled so many players off foot over towards B. Both cages now pop from Stella, and look, Kiwi just doesn't care. He's still calling the bluff of 100 Thieves. So these 4 players stay towards B and towards C. So they're going to be in position now. Thôi mọi người đừng mỗi người mỗi ý nữa. Đổi đi đổi lại đổi hoài à? Make it look like it's towards the C split, but time is running low here. But the amount of time that they've spent just trying to get into the site, it's left up to contact plays, and that's what it's going to take. Derek moves forwards, an instant answer. Cracks, beautiful stuff from him, but down to Rolling Thunder. Whittles his way across, Stella just trying to beat that late backstab once more. Fully blinded up though, he's going to be spamming away, has to whip the classic. And now the U-turn to the back of the site, but the players are surrounding this. And the spike still yet to be planted. Aftershock pushes them back. This is a disaster for 100 Thieves. Disaster. Oh. But time is so damn low, and he's got to stick it. Tao bomb nè. Will he get the spike down? Will that respect be shown? Yes, but the angle watch for on top of Logs. Nice try. Thằng QW bắn hơi kinh ấy. Foot shutting it down. 100 Thieves with way too many angles to cover, and the util is not hitting these defenders. The paranoia missed, the nade missed, and like I said, that A fake that Stella's going for, trying to pull people or keep people on A, that's also failing. Foot are holding their ground and calling the bluff of 100 Thieves. They're not showing them any respect, and it's paying off in dividends. 100 Thieves have got to go back to the drawing board here, and I think that it's actually really difficult to tell that your A pressure isn't working. You know, they can't see the full minimap. They don't know that that kind of stuff is happening. Operator in the hands of Cryo, though. He's taken that deep angle, deep line towards A long. And it might seem like we're being overly critical here of 100 Thieves, but if they hadn't won Trong team 21 có hốp không ta? Công anh nghĩ là làm được. Vì Công Anh đánh giá trong 100 Thieves này cũng mạnh ấy, không phải là yếu. Good utility here, but having to commit so many more bodies to A just to make sure that Foot respect it. And I can still see Kiwi re-peaking this. Yeah. This guy loves to take the fights. In the middle of all of this as well, there's been so much time burnt off of this round. There hasn't been any preset destruction of that Killjoy utility. They can't afford the bodies to go and do it because they're focused so hard on A. And so does Crossfire setup. It looks like they're just trying to slam into the site now. Hammering into these players, Kiwi though. Rare fight being lost there, but Asher comes up with the goods, and okay. Lit up like a Christmas tree. Had a captain, no choice but to try and leap and bound out of there, but doesn't get out with his life. That counter spam at work. There's a lockdown to push them away here, but a spike has been planted. What have 100 Thieves got for this? Nana Swarm at their feet, I believe, destroyed, and now they have taken these forward positions. Mr. Fallen, he looks away at just the wrong time. A double play pushing up Cryo, what a shot to hit. And he has just been the difference maker. What was happening there in the Foot camp? Why were they so distracted, looking the wrong way? Great opportunity to win that round, and it falls away from them. 100 Thieves offered another opening. Take a look at this in the replay, the way that Cryo just finds the back. Mr. Fallen Mr. Fallen. behind. Yeah.
Really unusual stuff there. Must have been distracted by the A long players or possibly some kind of weird com from the rest of his Không team. phải đâu, mà map kia là map pick của bọn nó mà, nên là chắc chắn là chúng nó phải chuẩn bị nhiều hơn rồi. Còn map này là map pick của 100 Thief. Thông thường nó sẽ trông nó sẽ như này anh em ạ. Kiểu pick team nào pick map thì team đấy bắn sẽ hay ấy. Kiểu thế. Nên mình không có gì bất ngờ lắm. Knife sailed its way down over the top. And he's still getting active. He's over towards C now. Yeah. Tons of players here. What a shot! Oh my goodness! What? Sending Cryo all the way back to the respawn queue with that one. We'll watch from the sideline. Still, Stella. Not a moment missed from him. Cage forwards, and he is going to be taking up that space. Wants to make the most of this one. He knows that the big threat is going to be on Kiwi. Almost taking a bit of damage. Mr. Fallen up close. Shorty. That's dangerous. Rifle now picked up from that one. Good paranoia to clear, but guess what, Kiwi? This guy is everywhere right now. B, C, A, doesn't matter. Stella's been the most active player for 100 Thieves. He's had to kill almost everybody. Oh, and my word, Kiwi nearly got a shot at the back of Eric's head as he flees to C. Kiwi can't quite find the timing to deny the spike from meeting up. Very fast with it, though. Can he win the 1v2? Does he have any idea where Stella is? 2 cloud bursts. One going to be used to try and fake some presence towards Garage, and he's lurking all the way up. Could have got a fantastic read. It's a double clearance by Phải nói bé anh em ạ. ready for this, and they're not. First kill found. Hôm anh còn ngủ, mai đi học. Derek, he swings it. That's how you match it, man. That's how you match it. Gotta fight fire with fire, confidence with confidence. That certainly seems to be the idea from 100 Thieves. Stella once more is finding these gorgeous timings too. His attack side read of the game has been beautiful on both of these maps. But it was the second half where it all fell away from 100 Thieves, and I'm worried about the same kind of thing, I'm not going to lie. When we saw these two teams play in the off-season, and yes, it was without Kiwi, 100 Thieves went up 8-4 on this half when they were attacking. And it was only just enough. They went up to 11-4, and then the end result was 13-10. Còn first pick này thắng rồi. Cryo responds with the opener, playing just as well as Khi mà anh em mua khẩu ngắm ấy, mà anh em cứ first pick được như này thì khó đỡ lắm. Mình nghĩ là 2-1 100 Thief. Hay chúng nó hay gọi là 100 Thief thì phải, không phải là 100. Take the fight, there was a stun. The full line there to set him up. Instant answer, and he does still want to fight it. he can't get punished. Solo takes the fight and rips off the header. Cryo! Foot are just demonic. Kiwi makes the difference. And as Yinsu said, he's stepping on the hoodie hawk. Oh my word. He had 31 kills on Lotus. He's got 13 in the first 11 rounds. And I said the jet pick, in theory, is even more difficult to stop because he just forces the 1v1s. His crosshair, immaculate. His read of the game and where people are going to be is perfect. Nó bắn kinh thế thì có phải tại mình đâu anh em, nó bắn kinh như thế cơ mà. Like I said, 8-4 was the kind of line drawn in the sand for 100 Thieves in the off-season. Can it go one better? Flash recon combination, but the flash not quite there in time. Yeah, still getting broken. Had the placement for it now. And the cage is just still used. Please, Kiwi, go away from A. Yeah, he's not giving them any ground. And even if he's not getting the kills here, Gì he's đấy hả still getting Sơn? such good info. 4 players from foot. How many times have we seen Không ai chỉ this? đưa nhận định thôi mà. 100 Thieves just looking to try and Fuck, flood into the man. site now. There's a flash to push back the angle, even a fragment nade. Gives them peace of mind. No one's holding close into that smoke. Plant will go down, but the ults are online here. Foot, Nightfall. How do they want to use this one? Setting it up, a complete post-plant setup as well. The entirety of 100 Thieves playing off the site, and that's the reason why. The Nightfall doesn't latch onto any of them, and a re-clearance by 100 Thieves is called into Garage. Sit Take the down. space, and it's going to have to be up to Cracks to try and lock that one down, but does he expect the second player? Time pressure really on them. Asuna is there behind him at the entire time, and he's lurking, creeping, crawling. It was watched for, spraying it down, so much damage, but no kills found. And it's just sheer chaos. Panic in the camp of 100 Thieves, and they can't win the fights. What the fuck? Anh em đang xem, anh em ơi tôi đang xem gì vậy? Foot ready for it. And with with just 2 seconds left on Anh em ơi tôi đang xem gì vậy? Foot claim it. I mean, they were ready for the Garage flank.
They were ready. They had 3 players ready to shut down Asuna, and he still caused chaos. Nevertheless, Foot come out on top. Great utility, crazy confidence pushing in the mid. That's exactly how you deal with this. Foot can smell blood in the water. They certainly can. A 5-7 scoreline. It's such a narrow lead for 100 Thieves. And this is elimination. This map is where it all lies. But before we get into that second half, let's toss it down. Nhớ là tôi đang xem gì nữa anh em ạ. Kết quả thằng Ben sấy mà, thằng Ben sấy cũng dở mà. Thằng Ben sấy đáng lẽ thằng Ben phải giết một. Ít nhất phải giết được một. With some of these set plays that the casters are talking about, and I wanted to take a look at the most impressive one on round 7, where they had this really cool fake into the B site, where they initially come up to B. They've been doing a lot of B hits before this, so Foot is conditioned to recognize this as being a B hit. You have a molly, you have a stun, you have a cloud burst, and you have the Hunter Shuri going in. And Cryo actually fakes his dash. He just dashes straight into a wall to fake them out of this one as they cancel the play, and they run all the way back around into the C site. And Mr. Fallen is expecting them to have come B into Link and wrapped around on him, so he's looking the complete wrong direction, and 100 Thieves to grab a free round. Again, it starts off with good ideas from 100 Thieves, but that is also how map number 1 started. Yeah, it's a 7-5 half yet again with football starting on the defense. Now they get ready to go on the attack. The one thing that does give me it makes me feel a little bit better right now is the way that this man is playing. Stellar has been incredible on this Cypher. Dropping 328 as an attacking Cypher, impressive stuff. He's also been trying to do some info baiting, making it a little bit more uncertain as to where his presence is, using those Cypher cages over towards A. Granted, football's not really falling for it too much, but this guy now Phát đấy mình nghĩ lỗi nhiều là ở Cryocell nữa. Yeah, and if we remember back Cryocell bắn to hơi that chữa. EDG series, it was Stellar's individual performance and calling that kept 100 Thieves in it. It might just be that again, or it might be Footballers pulling another comeback. The casters are talking about it. There's history between these two teams on this map. Football has pulled a very, very close game with a strong attack side at Red Bull home ground. We'll have to see if they can replicate that to maybe close this one out 2-0. Footballs look really hot right now. They are crushing. Kiwi in particular looking great Không, still. phát đấy là Ben bắn chữa đấy. Không phải mình cũng không muốn đánh giá gì, nhưng mà phát đấy Cryo bắn, phát đấy Cryo lỗi này, xong rồi Ben cũng lỗi. Or is it 100 Thieves who are going to be going home in 2? It would be a tremendous upset if it ended up happening. Yeah, and Stella's the player to watch in my mind. He had a great start on Lotus on the attack side, and then he went 2-9 on defense. He just couldn't hold on, couldn't get the read on what was happening either from an IGLing perspective. So I'm looking towards Stella having a better half, and also Cryo being able to find those openings, because at the moment he's getting jet diffed. It's not that Cryo's playing that badly, but Kiwi has just been on fire in the series. Follow over the shoulder there for the Prowler, just to fake that presence into garage. This is going to be a trap play down short off the cam. You can see Stella's cam is holding contact. They've got a paranoia, and then Cryo swings. I mean, trap plays only work if you wade into it. Yep. And so far, Foot have dedicated everybody towards this A-long angle. There was a trip there that did stop Kiwi. Cage has also popped up now. This is going to be throwing a bit of misinformation into the mix, just trying to find the shots. And still, now they're pushing them right down into these angles. Still the right clicks, not quite there. Frenzy in their hands. Pop flash play, and none the wiser. Foot struggled to really hold their ground as they did gain entry into the site, but it is 100 Thieves who get a pretty important pistol round. We go to map 3, boys. Major pistol for 100 Thieves to win for a couple of reasons. One, because I think 100 Thieves is going to be more pressured on this side of the map. And also, on Lotus, we saw Footballists start the comeback by winning a really important pistol and drawing things back up 7-7. So, that's what I'm looking towards here. Can 100 Thieves start to establish some pressure early? And actually, I really enjoy the idea of playing heavy short. The retakes looked wonky for 100 Thieves in their off-season game. There's been a long time for them to improve that. But the comps that they're running, without a fade, without a breach, you actually don't have very much good retake utility. Còn em không có niềm tin ở anh à Hùng? Like short, like backside. Anh nói nó là một điều. Em cứ phải lo à. 2-1 cho ai thì anh không biết, nhưng mà map này chờ mấy thằng NA thua thì nó cũng hơi khó.
more hard anchoring play style where they're just not really willing to give up the space too easily. And Foot, Four players on A. yeah, this is a heavy committal for 100 Thieves, but Mẹ mày cái con mèo này. Nhà có con mèo, cái PC nó có đèn LED ấy. Mẹ mày cứ nhảy lên cái PC ngồi, chắc ấn nút tắt máy của bố mày thì bố mày gõ cho to đầu luôn. You can push things into Stellar and force 100 Thieves to play retake. Knife and deep dart over the top there. And I know there's only the one player holding towards the one side of it, and look at this play to be made. Moj, oh, the spike's in his hand, he's looking away, pop flash play, no one's close. Yeah, they clear garden and decide not to overpush. So now it's a race over towards C. What can Stella do in this position? He's got a setup right now. Wow, Footballists are so slow though. Yeah, this is making it incredibly obvious. Still 100 Thieves. I think that there could be some presence into mid, but now the util's going to be sent flying. There you go, Paranoia, flash, everything. Retaxe. Whole kitchen sink as far as I'm concerned, and it does announce the presence of Foot. Cam. 4 khẩu Spectre, 1 khẩu Ghost, Retaxe. Liệu có phải sự lựa chọn đúng đắn? To the back of the site, there are flashes at work. Does at least grab that assist. Still the fight being taken, and then Stella relatively favored. This garage fight's so important, and nó cho thấy đúng luôn. This hold is just so weak right now for Foot. 2 players remaining. Trying to hold this down off the turret. Turret's contact. Oh my goodness, straining it down. Rồi xong rồi. Spraying in the wrong angle still. Eventually grabbing it, but my word, was it close. And that means a good bonus round for 100 Thieves. They didn't invest heavily into the round and applied a lot of pressure. I actually think, yeah, listen, despite the fact that Foot win the round, 100 Thieves demonstrated that the flood retake is also going to be good. The big problem will be when Footballists actually are able to set up the post plants. But there, 100 Thieves were really fast using Asina's flash to get out through CT, and Stella kept a smoke on site for them to first step, take back site, second step, take front site, and then start to worry about the post planters. This round's going to be supremely important, and Cryo had enough money to invest in an operator here. Holding a more passive angle than Kiwi was. Lộ khẩu ngắm rồi. Does he choose to still hold? Yeah. Yeah, it doesn't get punished for that, so he's still playing confidently. Smokes the cross hold on the outside edge a bit. Will there be a repeat? Bị stun. Repick. Có repick không? Cryo forced out of that common position. He has got the entirety of the enemy. Mình thề luôn nhá, cái trình độ này repick ra là vỡ đầu luôn. Địt mà mày ngó đầu ra phát là vỡ đầu luôn. Rồi đúng thằng cầm flash luôn, địt mẹ mày hên chưa? Retake. Just back away, perfectly playing around the timings from Cryo there. Masterful work, but it's going to be a set retake from 100 Thieves. No flooding into the site here. And this is where the troubles have been happening, because Footballists look so good. Paranoia, that's catching onto 2. Kiwi though has to be the man of the match. Crack's still close, no one clearing his close corner, that's Mr. Mẹ trong team vẫn thua. Right around the side, Cryo just not favored with the run and gun. Spectre making the most of it. And Foot, that was such an important round to win for them. The economy would have been shattered if they ended up losing that. And it's 4v5, but once more you see the same. Mẹ mày biết sao rồi anh em, ông Breeze cầm quả flash chạy đi mà lông nhông hài vãi luôn. Ui, nó bắn kìa. Post plant positions possible, put down the killjoy lockdown, set up the crossfires on site, and normally the way of breaking that is by dumping utility in there. Going for a big coordinated retake at the same time. I don't think 100 Thieves have that, but this set play looks like it's masterfully constructed. Ôi, nó nhảy bắn vỡ đầu kìa. Anh em ơi, nó nhảy bắn vỡ đầu kìa. But now that Cryo dies, I think that's the sting taken out of the round. Absolutely. The other 4. Cryo bị vội rồi, mình thấy Cryo nó không điềm tĩnh nữa, Cryo bị vội rồi. Otherwise, we're set up still for a close half here. Mình bảo mà Cryo sau cả bắn anti-ray ở map trước tiêu lắm rồi, tiêu dead rồi. Stellar is getting a decent amount of information with how pushed he is up into A long right now, and looks like the rest of Foot are grouping up for a bit of a C pop. Still, it's a contact play. Flash reclick. Ui, hút flash. Damage done. Nade into the corner. Where's the setup? Anybody dying from that? Not quite, just weakening them. Quả nét trượt ạ, quả nét đấy mà chúng còn đẹp rồi. I think it hit the shins of somebody who was just holding into the corner. Prowler's good still. Một à. Does collect the one shot. Derek, what can he do? 20 health, just can't quite get the angle in time, can't quite find a shot. The flank though, Stella picked up a rifle from Pryor. Vỡ đầu luôn mà. Ui, thằng Phết lại bắn vãi luôn, kinh mà.
saw when 100 Thieves played against EDG, the game was insanely close. It got to this kind of point in the final map and they lost a 2v5, then they got 1v3. Ít mày đang ngồi xem giải có cuộn nợ nằm trên tay, nghịch trên tay ngủ chán chê rồi anh em ơi. Vãi luôn, nó đang nghịch kiểu PC, bì nó lên tay phát nó ngủ mẹ luôn rồi. Futbolist are going to be spamming utility at him. Can they get another opening pick? Sort of cross. Rồi xong. Rồi xong. Believe that was a TP, the old play as well, and he's cut them up. Uầy, Right from xong. behind, the rest of his team backing him up. And they're taking these fights effectively, methodically, spamming down the angles. And Stella, what option are you affording? 19 luôn. Gotta run away. Get the hell out of there. Vãi luôn, 19 luôn mà. Đang 9-5, 19 luôn. Đang 5-9, 19 luôn. Over towards A long, and that's a set play from Futbolist, right? We've seen them find a lot of value on the attack side in this match, but used sporadically. That's such a huge one though, because it knocks 100 Thieves back down onto an eco. The perfect time to run a strat like that. Yeah. So pivotal. Stella's rifle is going to be the only thing they have working towards round 19. And despite the fact that 100 Thieves win the pistol, we're all tied up. 9-9, this is where it gets particularly dangerous. And again, I feel like our tone is critical of 100 Thieves, like we're really sensing danger here. And part of the reason for that is 4 out of 9 of the rounds have been 100 Thieves winning. Pha này xin dự đoán là 19 cho phút. So they've actually only Chưa à Sơn. You know, 5 other moments where they've been able to take control on Haven. Almost double that for Futbolist. Mà đúng viên đã đi. Mẹ. And Foot's economy is set up to take the lead. Yeah. This is a timeout for 100 Thieves. 19 cho phút. Mình về rồi, mình đang ở Việt Nam rồi. I need Asuna to be taking over the game with Cryo here on defense. I haven't seen that just yet. Ủa, nãy anh nhớ em hỏi anh là phút cộng 9 cộng 5,5 mà em. Sao giờ nó lại kết thúc ở đi mạnh à mày trong thiếp trừ 3,5 rồi. It's a lot, isn't it? The guy's been performing so damn well. They're risky, spraying it down. You've got to be kidding me. Investing 100 Fury into that. That's 2 tags. Ui, nice ulti. And a great prediction. Derek does land the final shot, but it's brought him into this 2v3. What an ult. And they know that there's a weapon down. Obviously, Stella had it, so they're going to re-drone Garage and try and find the rifle. A 2v3 retake. Clearly, 100 Thieves are not favored in this situation, but it's a lifeline. They've got a chance. A lot of ults being committed here, and that gets good info. You know they're heading towards. I think they would have had the information fairly shortly anyway, because Krax is about to plunge that spike into the earth. Ooh. That's a bit of damage, though, actually. Yeah, drops him down to 36. And he wouldn't have got that shock dart without Bang's ult. Recon dart available. How do they want to play this? I think a win here would be drawing after Captain's ult out. Yeah, làm gì giờ được rồi em Hùng ơi. Use bang. TB's back. No exchange of the weapons. Horn's going to be taken care of. There it is, rifle in the hands of the stronger player, but they just cannot get past it. The smoke in play, the good swings there. Tự dưng cho nó bắn kinh vãi lồn mà. Cracks Mr. Farland. Magical stuff that we're witnessing. But the post plants are so solid for Futbolist. They look extremely strong. And like I said, a win in that round would have been dragging out the breach ult from Adacaptain, but it doesn't come. Derek has an Odin. It's going to be spamming through
right where Mr. Fallen is standing. We'll see if he gets a pick off of this one. Blade Storm in the hands of Kiwi. In his hands now as well. Looks like he wants to fight into mid. Full confidence. DyAC này địt mà mày học này. DyAC này địt mà mày học Odin Sova này. Học họ học lỏm nhanh thật. À. Danger zone right now. Clabo spots it though. Kiwi has to respect it, backing away. And Stella, great timing for a peek. Where's the rest of his bailout? There we go. Team finally starting to flood in. And Punishing Foot, we're trying to claim this space onto the B side. Spike, such an unfavorable situation. Anh Cong Anh Marian hay lao với em mèo, với em Huy, với em Vu Khung. Ai vậy? And it's reflank all the way through, right around the side. Is anybody going to be watching for this? He's just holding. Chị muốn hỏi Trang Lê có đang xem không ạ? Nói sao vào đây tìm người luôn à? But timing is everything. And there we go. One kill found. Bang does respond. They know where the final player is. I mean, Bang's positioning right now seems absurd to me because Moj could come from either of the connectors. He'll have to give it up at some point. Can Moj win the 1v2? Only 22 health. Nó mà clutch round này thì địt mẹ nó luôn. We've seen miracles from Moj. Bang drops down off the high ground, holding the one connector. Trông cứ thua nhở? In the protocol and barely a glimpse of the player model before Bang eventually removes him. Stella had such a fantastic read in that round. He knew they were taking the Rolling Thunder to be. The spam from Derek early on is great to try and catch somebody, but Derek immediately gives up the B connector. Stella's hiding in backside. They have players ready to swarm instantly, and the shutdown was immediate onto Kiwi. They've actually managed to keep Kiwi under control. It's something we haven't talked about too much over the course of this map. Phải đâu, tại anh em nhìn đấy, lúc nãy anh em mà nhìn cái minimap ấy, tự dưng thằng Keio thằng nào, thằng Asuna ấy, nó quay tâm ra C-Link mà không ai nhìn A-Link ấy. Mình tưởng là tham minh nó sẽ bị tóm cơ, rồi quét trúng 5 thằng luôn. Tham mau chuyển tiền. Không, tôi vẫn tin là 2-1 cho Hunter Team. I believe. Really quite separated here. Dodges the C's though. That wasn't quite good enough. Moji đặt anti. Cry's allowed to just get back up onto this angle. Dash. He's going to be waiting until the final moment before he eventually uses this one to just get out of there. No reswing. Not even a crumb given to him. But when is the timing still? Sao bắn bí thông tin đấy nhở? Uầy. What a shot. Hết bí luôn. But you have to respect the lockdown. And we've seen this exact same round happen before, where Cryo got the first pick and Footballers still won the 4v5. In fact, Kiwi doing the exact same thing again, trying to get into this spot. They've given Cryo the rifle now. Probably a dash engage as they want to try and play this retake. Flash, dart, at the same time. Means it doesn't get broken, it reveals the position of Mr. Fallen. Mr. Molly as well. Molly trượt à? My god. It's down to Kiwi. What can he do? Not much. Ui. Still. Cái gì đấy? Holding down his ground and not really watching the angles forwards down to Crack. Ui. Thằng Bridge kia nó vừa bắn cái gì đấy anh em? Thằng Bridge ấy. Nó bắn kìa. They claim the lead in this. Tin đi. Thank you bro. Tin đi. 2-1 cho Hunter Thief. Trust. Trust. The KO being found there partly is the flash recon that identifies that first player at default and forced a bit of an unfavorable fight. I think Cryo's just been doing great work for them on the defense side. There's a little drive-by attempt from Derek as well with the Spectre. Mình rẻ. This is Really, I mean, this is 100 Thieves being pushed. Feels like in almost every map they've played this tournament. Yeah. Hết rẻ cho anh em. People did not expect that. Smoke over the top. Cryo's angle is pushed away. Acts as a one-way as well, so moving back and the orb going to be funneled. Cracks now with that nightfall. What do they want to do with it? Mình có làm gì đâu nhỉ? Nãy giờ mình có sờ vào cái mic của mình đâu nhỉ? If you're Foot, you don't want to be losing this opportunity. One of the giants of this tournament at lock-in. High praise for 100 Thieves. Ok. A lot of people saying that they had a... Đấy là lý do vì sao tiền trong trò này quan trọng lắm bạn. Anh em phải hiểu chơi trò này ấy, nó không như CSGO. CSGO là max round 3, max round là lên 16 mới thắng đúng không? Cái trò này chỉ lên 12 là thắng rồi. Nên là ấy, càng ít round mình phải eco càng tốt.
Đây là lý do vì sao mà mẹ trò này ấy, tiền cực kỳ quan trọng luôn, kinh tế quan trọng vãi lồn luôn, bài toán kinh tế nan giải vãi lồn. Retake A không với chap, với không chap. Có yếu hay này, spam hay này. Bên kia có anti đó không có, hay này. And this time they don't even have a player advantage. It's going to be hard. Again, swap of the weapons. They want Cryo to be doing the most here. Derek posted on this angle now. Operator is going to be his responsibility watching this, but again, it's that Rồi, Bang chết. really have. Bang was trying to Mình nghĩ là 100 tip nên save. Rồi thôi save đi, please. Please. Holding it down to Graffiti, it's all down to Asuna. And he just cannot watch the angles effectively. Too much to look for. Rồi xong, Kyle giờ phải dùng dao. DyAC không có tiền. DyAC mà mua súng thì chỉ mua được shock dart, không mua được drone. Half buy à? What? Gì? Half buy đâu này á? Half buy cho địch lên 12 trước á? Oh no. Mình không hiểu tại sao mà những cái trường hợp như kiểu là thua người như thế mà không xếp 4v5 cái side A này, cái map Haven này 4v5 thì thường là mà no hope để retake. 5v4 retake còn thua anh em thấy rồi đúng không? Mà nói retake 4v5 nghe khó vãi luôn. Công Anh có nghĩ thay đổi cơ chế tiền á không? Tiền bây giờ nó đang hoạt động đúng rồi á. Chỉ là các team nó phải linh hoạt hơn trong việc kiểu gọi là kiểm soát kinh tế thôi. Chắc do biết đục được hai thằng yếu, làm sao mà xem được em? Làm sao mà em biết là đục được hai yếu với chả đục được hay là không đục chúng? Có hiện máu đâu. Chết mới hiện mà. Hay, thắng được, hay, thắng rồi. Ma mày nó bắn rao half buy nó thủ A còn chắc hơn cả nó bay cái rao buy nó địt mẹ nó thủ A. Uầy, nhìn Stella, nhìn nó, địt mẹ khôn chưa? Breaks the ult, 2 players remaining waiting for him, 30 seconds left. Force the plant now down to A. Updraft dash play over the top and it's just impeccable. How do 100 Thieves bring their best in moments when the pressure is the highest? Không phải đâu anh em ạ, anh em phải biết, anh em lúc đầu mình cũng không biết bọn Food này là ai đâu, nhưng mình trông là chúng nó bắn, chúng nó cũng mạnh đấy. Chúng nó không kém đâu, bọn Food này trông không kém đâu. Trông kiểu bài bản phết đấy, không phải là gì đâu. Cái game này thì mẹ mày trông có vẻ là Jumping judge doing damage to the Foot players as they're getting space on site. map gì anh em nhỉ? Mình đã có của nợ trên tay là mình không check được anh em ạ. Mẹ của nợ nó nằm hết cái tay trái của mình rồi. Con một lèo. Facing a map point for 100 Thieves with one opportunity and only one to take it to OT. I said before that Lotus was a must win for Foot and they delivered. Icebox à? Ok. Mẹ Icebox map 3 đúng không? Icebox map 3 thì địt mẹ chặn. 100 Thieves map 3 cả nhà cả cửa. Cả nhà cả cửa luôn. Nếu có map 3 chắc chắn rồi. Nó còn nhỏ em nên nó chưa dụng lông. So this round, so damn important. You don't need me to tell you that. Round 24, map point for 100 Thieves to stay alive in the series, or for Foot to try and close it out, bring it to that OT. It all comes down to this. It looks like they're just trying to keep it simple here. A full C exec. Oh, and another set play from Derek. That dart tags onto one. Is he going to be afforded any targets? Looks like damage is going to be done to two. Yeah, that's pretty huge actually. Knocks him down and still Foot don't want to cancel the hit. They want to operate off of this. Paranoia flash forwards, bang. It's not being cleared out of his Bang! He's managed to grab one. At least for all of his troubles. Nó bắn vỡ Alambot luôn kìa. Is this going to be a fast play? Anh em ơi, thằng Stella nó bắn vỡ Alambot luôn kìa. You need a miracle. The drone's going to be tagging, or at least spotting out these players. Flash play, moving forwards now.
into the back of the sides. It's going to be such a difficult retake without smokes. Yeah, and Cryo still with his operator as well. Really hard. Dash though enabled. He's avoided for now. Holding the close side goal for Kiwi. Thắng rồi. Taking themselves to that kind of mistake because 100 Thieves are not the kind of team to let this one Hả? slip. Right round the side, the classic right. Asuna, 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 Asuna. Let's go. Bringing it to map 3. I cannot believe the grit and determination of this 100 Thieves team, but I also can't believe they're getting pushed like this. Everybody who looked at their bracket would have said 100 Thieves should be. Địt mẹ mày, tâm lý được gỡ bỏ rồi. Map 3 nhá, cả nhà cả cửa, một sổ đỏ ăn một sổ đỏ. Địt mẹ mày, 100 Thieves map 3. Bao nhiêu cũng chơi, bao nhiêu cũng tin. Map 3. Hoặc là homeless, hoặc là mình có 2 cái nhà Sơn. Phải tự tin lên. Đây để tôi nói với anh em này, trong tất cả những ngày vừa rồi tôi dự đoán ấy, thì tôi mẹ nhắc lại cho anh em này. Leviathan tôi dự đoán 20, Furia tôi bảo 20. Địt mẹ mày, Navi tôi bảo 20. Ok. Mẹ mày giải này mẹ mày giải này sức mạnh của tôi nó hơi bị yếu một chút. Fnatic 20, đúng rồi. Navi 20 thì có gì lạ đâu thầy. Khó gì lạ đâu. Địt mẹ map 104. Map 1 Navi 04, Navi 68. Có gì lạ đâu. Thôi anh em ạ, nói đùa ấy thôi, chứ nếu mà chưa dính với cờ bạc thì tốt nhất là không nên dính anh em ạ. Mẹ em ấy. Ở nhà có 2 đứa, một chó một mèo, mẹ mày nó cứ dính đến mình ấy. Mẹ mày đang ngồi chơi ấy, mẹ mày đứa thì ra cào chân, đứa thì ra cào tay, cay vãi luôn. Mình cảm giác kiểu hôm nay mình nói chuyện mọi người kiểu bị delay ấy, chả biết nữa. Nó cao cao. Đấy, mẹ mình con mèo nó nằm trên người mãi, cho nó xuống phát nó lại, cho nó xuống nó lại cào cào đòi lên. Mệt thật.
Bỏ đi mà làm người anh em ơi. $376 ACS map 1, 230 ACS map 2. The Good. Chị mà thi thoảng lại có ông vào MU vô địch ạ. Hài quá luôn. Hello Jeep Jeep. Man trẻ tơi rét à? Chung kết rồi à? Thề anh em ạ, con mèo của mình với Hồng Anh ấy mệt vãi lều luôn nhá. Nó ngủ nhá, phải có người để tay cho nó gối đầu lên nó mới ngủ. Cay vãi luôn. Nhảy nó nằm tay trái giờ nó nằm tay phải. May phiền lắm. Khó quá Cacao ạ, khó quá. Gone with a fade on Icebox. This is weird. So FPX was toying with a comp like this like all the way back at Copenhagen, but I never was a huge fan of this. Is actually something completely different. Both the fade and the Sova in the mix, it means that you're going to be sacrificing the more normal choice, which would be the KO, and also the kill Lao về choice. DyAC So á, mình nghĩ defense DyAC thắng. mid is going to be challenging, but on their attack, the executes might be pretty strong, right? With those two pieces of information utility. This feels like a comp built for Kiwi to thrive. Yeah, it's definitely a major change up here. I mean, limited flashes for either team. I mean, basically none there. And then just the paranoia from the Omen as well. So we'll see how these entries are going to go, but I do kind of like the way that they have that double info gather. We'll just have to see if they can put it into practice. Well, no more second chances here. This is map 3. Anh là Sài Gòn Chukai. I really don't know how this one is going to go. Not sure how it's going to go, but it's gone all the way to the distance. And what was initially supposed to be a stroll in the park here for 100 Thieves, Josh, has been a battle for survival now. Back and forth, pushed to the limits again. And I think you could have said the exact same thing about their opening match. Yeah. So 100 Thieves have had their backs up against the wall this whole tournament, but they have been bringing out some magical stuff to get them through these moments. Icebox, I'm with the desk. I think of the 3 maps in the series, it should favor 100 Thieves the most. However, I feel like
every time I think 100 Thieves should be safe, their opponents turn up the heat. And there's a big question about this battle. Kiwi was shut down in the prior map. Cryo being able to play that jet. This time he's playing the Omen. Harder to get the same impact, harder to shut him down to the same degree. And all eyes are going to be on this player for Foot. It is so interesting, the fact that they're playing with the Sova Fade. Looking to load utility in to try and push Kiwi onto the most aggressive spots possible. Waves of that utility. Kiwi was pushed up there, top side of 410. Was a bit being broken, but now with jump peak. Oh my goodness, Cryo almost. Wait, Cryo bắn Omen. Từ từ nha. Tôi đang xem cái gì vậy trời? To be that response is down to that 2v2. An upgrade found. Wall going to be falling. Wall is causing a couple of issues. Bang, rotating it around. Launch out in the open, and it just. Let's go, bang! So wide, and maybe some signs of uncertainty here for Foot. Let's go, bang! Let's go, bang! Thieves players, a light breeze would have knocked them over. That's a really close one, but I think you're going to see a. Bữa hôm nọ bắn với Esports Gaming anh không xem. Hôm nọ anh không xem trận đấy mà. And on the opposite side of things, 100 Thieves being happy to just have a couple. Chỉ đủ mua màn BenQ ZOWIE 144 hoặc LG 240. ZOWIE 144 em ơi. Time when they've been playing with this particular composition. Broke down in the pre-show today about how they were using it just so effectively. 7 out of 8 rounds that they won on defense against EDG were retakes. Right, which will tell you all you need to know. Very happy to give them control of the site. Yeah, I think if I recall correctly, EDG planted something like 10 times. And of those Có 360 khác mà, khác nhiều luôn á. 7 retake victories. Không phải quảng cáo đâu nhưng mà 360 khác thật. That's a really good retake percentage. Đó, từ từ anh em ơi. Nó bị Wipe wall laid down though. We could buy here for Foot. You can see how chết luôn. difficult it is. You try and play in those default spots, those default positions with the plant, and yeah, that util just comes crashing down onto you. Ôi. Can be done with a sheriff. Okay, Mr. Fallen. Noted. Still in the battle, still in the fight. Yeah, and Bang just looking to run forwards and get one of those confidence. Mẹ ông em. The fuck. Ông em DyAC này bắn mẹ Sova khác gì crazyguy đâu nhỉ? Toàn bắn sóc đạt vào chết người. Players isolated and land a nasty shot. It's that gap, doesn't he? 34 health. If he had the spike, one of these 100 Thieves players might feel like they had to go to B. Right now, a bit of uncertainty in terms of what angles to watch for, but as he tries to take the fight, it is shut down. So, an expensive anti-eco round for 100 Thieves, losing 3 of their players, but a round on the board. Yeah, it's going to make this bonus buy have very little bite behind it. I don't think it's the kind of occasion where 100 Thieves want to be forcing. We shall see. I'm really interested to see how this Footballers comp works on the defense side when they don't have any informational equipment to use for the middle of the map. You know, no turret, no alarm bot, that kind of thing. But that's a long way off. For now, seems hard for Cryo to hold these kind of spots against a Prowler and the drone. And there was no follow-up there with the drone. It's just using it to put a bit of fear into the 100 Thieves setup. They still have 3 players. At least locked down and anchoring towards that side. This dart's going to do quite a bit, but a drone and a push. Looks like Asuna wanted to try and take some space off of it. He's going to use it to cross. Yeah, the recon dart and a wall going up is supposed to sell that this was a fake towards B, but 100 Thieves had players there. They had re-pushed B main, so they know that this is ending A. Question is the weaponry good enough for Anh xài 100 Thieves CPU gì to à? actually do anything? i9 12900 em ơi. Recon being held now by DyAC. The wall goes up. Plant's going to try and go off there. One's really stopping that one, but it looks like they don't have a lot of utility to push him back. This flank now, double play. It's going to be really important. Moji wins it. Does he anticipate there to be a second player? He does not. And DyAC's still doing tremendous amounts of damage. Left into that 2v3 though. Gun's not too good, and that's a lovely decision to make in the moment. Foot
Vega anh dùng 3060 mà em Hùng giàu gì? Anh nghèo quá luôn. Anh chỉ có giàu tình cảm với các em thôi. Mẹ mày không giàu tình cảm thì mơ đấy mà húp. Mẹ anh bay về xong anh ngồi anh watch party với mọi người như này. Of the rest of this half. Now that we have rifles on the board for both teams, I could see this just becoming an A-site simulator and it just being post-plant versus retake. I think Foot will explore the rest of the map for sure to apply a bit of pressure and see if they can find openings. But their composition seems to lean more heavily cái này nằm ngoài tầm kiểm soát của anh đấy em không ạ? Khó. Towards A. The horn clears quite a bit there, so alongside the drone, just one after the other, it's enough being used. Still, look at this by 100 Thieves on the other side of the map. I mean, perfectly willing to let Stella leave him to his own devices over towards B, but this is a quad push now. They just missed each other. Oh my goodness, Asuna! Oh, that is really unfortunate. It could have gone in either direction because it looked like 100 Thieves had almost missed the timing. But both of those Foot players hit the ground. And it's all based on timing is what it feels like. Anh chơi nhiều loại game mà, anh chơi nhiều game lắm. Mấy game cày cuốc anh cũng thích, mà MOBA thi thoảng anh cũng chơi. Asuna làm 3. Let's go. Asuna làm 4. Ôi bang. Anh có chơi Dota mà. Nhưng mà Dota anh chơi Dota 1 là chính, Dota 2 không chơi mấy. Tôi đã nói gì? Tôi đã nói với anh em cái gì nào? Map này 100 Thieves cả nhà cả cửa, trừ bao nhiêu cũng trừ, trừ bao nhiêu cũng nhận. They didn't play crazy aggressive, pushing out on defense very often. And I don't feel like I saw that too much in their game against EDG either. I put a lot of focus onto Asuna and the agent that he picked over on Haven, but at some point, about 2/3 of the way through that map, I said he needed to step up and actually showcase the value of the KO, and I think he did that wonderfully, and he's come in here with the same kind of energy. Going crazy in that round on Sage. Already building up to that res. Deep pick going to be used. This is really hard to get through. Strange round to use it though, no? Against Foot's economy? Maybe anticipating a force or something? Yeah, does seem a little bit odd, but Dart used close, holding the edge of it. Spray down, was hoping that one of the players would be weak and a stray bullet would find it, but instead it's Kiwi. And Bang evacuates his ult. He allows that to fall, so just trading a single Viper ult for 1 kill in the anti-eco. Isn't entirely too useful. But it does mean that Bang retains his life and doesn't have to overfight it. His timing's a little bit odd. Horn there pushing forwards. I like this, pushing past your Viper wall with the utility. So Kiwi holds close. He's hoping to throw in something a little bit more quirky, and there you go. Bang found. No more Viper for this retake. Updraft play. He was spotted for about a moment, but chooses to just back away and play with the rest of his team now. And the way that Bang took that fight shows me that 100 Thieves were not ready for Kiwi to be that far forwards. They didn't group up. They didn't have the second player ready to trade. Bang was just walking in. So here's that res, and now this retake. What have they got for it? Paranoia is not available to them. Watching that one angle still. Up top, good movement from Stella. He offsets that. Kiwi just could not adjust. Bây giờ mà lúc các ngài chơi điện tử thật sự này. Yeah, not a chance in hell of them winning that one. They just don't have the guns for it. Hơi xước một tí nhưng mà không sao. Final few kills from Adacaptain are going to keep 100 Thieves' economy in check, but they're still obviously going to be able to buy this round. It was somewhat expensive though. Bang using his ultimate, Asuna using his, but it's given them some interesting info, I think. And the info that 100 Thieves now have to play with is, we got to worry about Kiwi. You know, Kiwi was kept under control a little bit by Cryo having a ton of impact on the defense side. But Kiwi's going to be unleashed here with all of this extra Sova and Fade utility, and clearly Kiwi wants to push and wants to go very hard. From Derek, that was a deep dart, I believe. Gets a tag at least. Can't quite land the second or third shot though. He did a bit of damage to Moj. The distraction, Asuna's used his wall, so he doesn't have that for the retake, using it to block off B.
Kiwi, unfortunately, with no updrafts, isn't going to be able to abuse that. Fnatic sao thua được kèo đấy hả Mino? Great lurk timing. Vãi lộn how? They anticipated as players pushed up here towards A, so get that info now. And Stella's holding this lockdown. As Valorant does have an ult for it, we'll be able to offset it, but swinging through the back of the site, Kiwi just was not set up to succeed. I mean, it's a great flick as well from Cryo. I'm not sure he had the best angle in the Chưa nhìn thấy world, cửa nào để Fnatic thua được game trận, để thua được luôn. dangerous operator. And they don't intend to use this Hunter's Fury. They just let into lockdown, go off here. There's still plenty of time in the round for them to make a play, but it is getting whistled down, approaching that 30-second mark. Cryo is very pushed up here. And here we go. Hunter's Fury actually being used to try and initiate into this. Snake bite close. Corner. It's a half clearance. They're not ready for it. Stella does. Only grab the one, though. The trade was good. Now the plant has to go down without too many problems. Still, Night 4 online as well. Do they want to use it? The answer is yes. Foot now pushing forwards and just gets them low enough to decay damage. Setting them up for some easy kills. One shot to the body will do it. And even on that ramp as well, Mr. Fallen. Great job getting that kill. Left down to Asuna. Free swing. Oh my goodness, a crosshair placement. Now, down to that 1v1. You cannot be affording 100 Thieves these opportunities. Across the ropes, this guy in the movement, Asuna made a name for himself, being able to weave his way and dodge, but time is running so low, and it's his biggest enemy. Got to tap the spike! That is absurd! And the king of Icebox makes his return. Asuna. The movement around the ropes, the way he weaves on this map, it's something else, Brent. He looks unbelievable. What is that from Asuna? Đừng có nhờn. Just sublime. And I was all ready to praise Foot because the post-plant aggression worked well for them. They set up a 2v1. But they handed Asuna those easy kills, one at a time. I mean, easy for him, maybe. I don't see many other players in the tournament getting those. Good God. He's the kind of player where you can't give him those chances. And that Sage Wall you've just seen throw down. So they do that a couple of times without Cryo being on top of it. And then one time in the half, they'll put Cryo on top of the wall. So at the moment, it's just a bluff, and it also allowed Stella to load all of his utility on the A side. It's a cool idea. We saw them run it against EDG, and in the one time Cryo teleported on top of the wall, he got destroyed. But for now, it just allows Stella, to focus much more heavily on stopping this eco play towards A. Yeah. They do have good util. You can see it. There's a slow orb. It was being layered prior to the nano swarms and the shock darts now being used. So it's not being made easy for Foot. Horn taken out. Still a dart behind them. There's a Viper's Pit. Looks like they want to try and invest into this round. It's going to take everything. Revealed right below. Stella's trying to bring it to him with the shorty in his hands. That's quick work. Turns Mr. Fallen into mincemeat, and the Viper's Pit still up for now, but up top still needs to find these kills. Cracks, okay. That's not bad at all. Still got to deal with a Viper. Mosh picks up the rifle. 6-1 nhờn. Just waiting towards him, Derek. Looking like a crab out the water. And that's unfortunate too from Moch, because he picked up the Vandal that only had a single bullet in it. I was wondering maybe there was a chance there. Both teams committing their Viper's Pits into situations where they're either so favored maybe it's not necessary, or a bit of an optimistic one, I think, from Mosh, but they had chances to win that round. Yeah. I love the shorty usage we're seeing at this tournament. But it's getting to the point now in this series. But I've got to be feeling like they've just squandered a prime opportunity to knock out one of the heavy hitter teams. Showing no signs of slowing down. I do think, though, that Footballists have still been playing quite well, considering the score. Their post-plant play has not been bad. They had chances to win the prior round, where Asuna clutched the 2v1. But they just haven't quite found the necessary step
to push themselves over the line and start getting rounds on the board. Yeah, it's been so close in many of these instances. All of the gun rounds, though, as far as I can remember, have ended on A. Yeah. And look at those retakes. 5 out of 6 of the rounds that 100 Oh, they're Thieves going have for won. it. Cryo's going to TP on top of this with a recon dart. Yeah, here it goes. Yeah, so the wall gets set up here in Tube. So the very prior round, they used it as a fake. Cryo's Will gonna play the Footballists be watch. ready? Wall goes up. TP on top. Trông đần vãi luôn. They are watching for Cái gì ấy? That is absurd. Cái lồn gì ấy? God, I mean, I'm not sure whether you should give credit to the Ê, strat cái lồn there. gì đấy? That is just a bonkers listen, shot from Cryo. but we're ready for it. They were watching it. But how do you match Cryo when he's in form like this? Không, bài đấy thì bình thường nhưng mà ý là nó bắn cái lồn gì ấy. Yeah, that flick was just unholy. And the wall now, res being expended over the top. Another punish. Oh, out of captain. Mất cái hồi sinh, mất mẹ cái tường set. Đu dây bắn súng. What the fuck? Revealing himself about a moment. The rifle spam is enough to take it down. It's down to Kiwi. And if anyone can match what Cryo's been doing in this round, it has been Kiwi previously. Multiplying some. Hết cho anh em. Yeah, this is throwing chaos into the round, and it can be where Foot can maybe grasp it, but the reload's hurt, I think, in Tube there, so they anticipate a push into Kitchen. Plan starting to go down. Cryo, it's got not, man. He's just pushing right into them, and he's punished. Pre-fire flick, Mosh with the lurk. I thought they were aware of it, but they're not. I think with Stella falling, they forgot that the turret wasn't active anymore. He's lucky he didn't cross into that sight line, that one angle, but this round was just an all but lost here for Foot. It was 3v5. They have turned it still, Derek. Hạng B. This guy's made a name for himself at prior events for being quite nice in the clutch. Snake bites in the back, force the position, headshots found, and the Viper's Pit's online. Stand to this, 1v1. Time running low, Horn's not being broken, but it doesn't even reveal him. Sees as well, gets off it half. It needs to be stuck bang all the way, and he doesn't get it. Cracks, snatches it back away when it was just looking done. What an incredible 3v5 from Footballist. Finding those opportunities, Moj in mid, doing a ton of work, finding a backstab and undoing all of this great shooting that Cryo had manufactured. The man advantage meaning absolutely nothing. It's not got quite the same pressure on it as the 2v5 that they lost to EDG, but 100 Thieves are still letting opportunities slip. More aggression though. Asuna taking tons of damage from the shock dart. It's a lovely little bit of set Phải phá mắt em ạ. Không phá mắt ở lộ. That aggressive play for the orbs. They know that Stella's one away from the ult, so pay off, but what can Derek do here? Back at the side with a Marshall, one stray shot. Mr. Fallen has to drop down now to... And the operator put back in the hands of Kiwi, which makes a lot more sense to me. Drone for drone. Tags on either side here. It's worth noting as well that 5 for 100 Thieves is a bit all over the place. Still opting to buy for next, but they do have some danger behind it, some bite in terms of the weapons they've got. Moj went for this play before, a backstab into mid, and then lurked up Kitchen as the turret got deactivated when Stella died. Now though, the turret gonna spot this out. What's the reaction from 100 Thieves? Stella was going to rotate A, and now he's drawn back to the middle of the map. He's left to contain this. But actually, this has made them more worried about the rotate. Watch for. Oh, pop down gives us some info. Bang! The minerals on him to just hold that angle. Only gets the one though, eventually traded out still. Stinger favorable there. Plant's gonna go down. Moj now being swarmed, surrounded on every side. Still gets the one kill. Make it two! Doing the most. Rồi xong Viper ra sau của anti rồi. Cryo left alone here, no bullets in the clip of the weapon he just picked up, so must win round for Foot with the amount that they invested. Mai mày có cam được anh em ạ. Looking like signs of life from them. Thông cảm. Absolutely. Coming off the timeout. Working quite nicely. I think round 8 is just not exactly, I don't think it went to plan, let's put it like that. But it was still Foot coming out with something wonderful to set their momentum back on course. And now I think the ult status starts to really come into effect. Stella's got a lockdown, but
Has to fall in one away from an ult to counter it, and Moj, if he gets plant or if he gets orb, is going to make the retake extremely difficult for 100 Thieves. That early presence shown. And Cryo's looking for a peek in mid, actually, with the operator. Foot might give him a moment just on a passive angle to start. But watching it, there's no way he pushes this. You just can't be favored. You got to know that somebody's pushing it, but well, he knows that Moj has been playing in this area the last couple of rounds. C920 em, hay C922 gì đấy. 1.8 hay 1.9 ấy, mà 1080p. Anh nghĩ nó là thừa dùng rồi. Util flying forwards. Oh my god, the exchange of bullets. And that's why you see Omen Op not really being favored. He had to take a break there from holding the angle to go and throw a smoke for his players on A. And when he got back onto it, Moj has repositioned. Did not land that shot, but only the wallbang damage. Now to Util, look at it, sees, latches onto it, and with the snake bite, Derek somehow getting one there. Might just be good enough though. Reveals over the top. That is Asuna, just a bit of running gun off the side. Thành 2v2 rồi nè. Helping him out. Down to that 2v2. Still, Viper's pick committed. So Plant going to be going down without too many difficulties. Asuna now biding his time. Does Bang get a free one on the flank? Yeah. Không 66 được đâu. This is a bit of a distraction, I think. Pumping the bullets in so that Bang can get a bit of freedom now as he's trying to meet up with his teammate. Linking back around, it's a deep push, and Mr. Fallen's been spotted. Just down to the Viper, the spam, 20 health. Nói gì nào? Không tầm 06 đều được đâu. Too many angles to watch for. And while it feels like the Viper's pitch should give Foot a massive advantage in the post plant, they just ended up being scared and confused. 100 Thieves controlled every part of the map around them, and it led to some key mistakes. Completely lost track of where Bang and Asuna were. Both of those players going crazy so far on Icebox. That impact is being felt. Rõ em Tùng. Đọc kèo nó là khéo luôn chứ. The money is not too good. Still, they have that blade storm. Kiwi's going to have to play to open it up, I think, for them. 100 Thieves also answering this. A lot of their players now TP away. That's Hunter's Fury, Derek. Spot is a lot of these players skipping a hop, rotating around, but a lot of damage. Yeah, that is a ton of damage. Foot have cut noise now. And when is their time to strike? Shock dart's going to be revealing. River hơn em ạ. Still loitering this area. Another one used to clear that alarm bot close. Ôi, Cryo 888 kìa. Má mình nổ hũ. Gets him away from that angle. The one way though. Surely you don't take this, but he's got the confidence. Ui. Thắng rồi. Sao thua được? Mới một pha bắn như thế thì thắng chắc. What a shutdown. That was over in a flash. Foot never stood a chance. Cryo with the most important kill of the round. I don't know how he hits bên Việt Nam mình cũng tính đối đầu em ạ. Nhất nhì cũng thế em, gặp ai mình nắc hết mà. Takes a special offer to be able to make the Omen op work on this map, I think. Yeah. Don't try it in your ranked games, please. Moj put in an awful spot here. And take a glance at the economy on the rest of Foot. It is not looking pretty. Yeah. They've been somewhat dangerous in ecos, but most of the time, 100 Thieves have controlled it. 10 seconds left. Derek's just going hunting, hopping around with the judge. Yeah, they want this rifle. Moj is miles away. I don't know what Derek will be able to do on the long sidelines, but... We're going to be going into the 12th here, though. And like you said earlier, Brent, I think Foot are going to be very frustrated at the half. No matter which way, whether they win this next round or not, they're still not in a great position to win the series. After on Haven, they had their chances. And this is the sign of so good. Where you get really tested as a competitor is being able to ignore the past. Focus on one round at a time, the next map only. But it's one thing to say that and another thing to do. What can you do with 3 Spectres and a Stinger? I think overwhelming the của Riot cấp em ạ. Bắn giải là sẽ có một cái client riêng. Client của Riot. Wasn't quite the idea here for Foot.
There's going to be a bit of a fake play here. They're Sao pushing thấy Cryo anh off ít the dùng angle. Phantom Recon với anh? Look at how that Ủa, draws tại the sao lại rotate. phải dùng hả em? Thieves leaving the A side completely. Back in Worried all the about way. mid, for example. And that's partly because the recon dart saw nothing on A. Just, they haven't seen a sniff of Footballist. And that's given Foot the opening. Yeah, this is a really important timing. Right now, it's up to Foot to try and capitalize because 100 Thieves, the longer they wait now, the more the players are going to start to reinforce this area, anchoring it with their presence. And Asuna just aiming a little bit too high there. Horn has to be broken. Updraft over the top. Kiwi moves its way forwards. Head revealed. Prowler in Giải Việt Nam có được cấp không á? Hình như có mà. Tất cả các giải đều có hay sao mà? The reflank in mid is so good here from Moj. And Moj. I think it's going to win them the round. Yep, the value to be found, and he does claim that kill. That means no paranoia, no smokes for the retake. That's part of why they're running Cryo and Omen. Left into this one, 100 Thieves are scrambling, yet still, when the pressure's mounting, these players look like Bang diamonds. tín nhờ. Mình thích thằng Bang này lắm ấy. 1v2. Players are potentially weak. And Foot just have to double up Tam and bốn. find the kill, and that they will. Bang not afforded the same openings that his team has been in the past. So an 8-4 half will be what we see in this final map here of this absolutely unreal Stellar series. Just outstanding from what we've seen in this first half as well, but it's going to do it for now. Throw it down to the desk to break it all down and set us up for that second half. Thank you very much, Josh and Bren. Mimi, it's great to see how 100 Thieves recovered after the second map and continue to pull ahead with the momentum. Yeah, and similar to their Icebox game against EDG, they've continued to look absolutely excellent in these retakes here, and their game plan with this Omen has continued to work. I wanted to take a look back at one of these rounds, round number 5 from our first half of play here, and this is where you see some of the idea behind this double scout comp that Foot is running. You have a Haunt to go deep, Kiwi contacts up and makes a play past the Viper wall, and it initially works out really well. Bang is caught off guard, but the thing is, 100 Thieves is so comfortable in playing these retakes that it doesn't really matter. You see them pop up that Sage wall, a great paranoia comes out from Cryo, and the whole team swings together, holds Foot back, and utterly locks them into main. Football has really struggled in that half to find a solution to these 100 Thieves retakes, which leaves them in a pretty tough spot at this half. No, it really does. I mean, great stuff. I mean, but Hết also game good nhỉ nha anh em. to also see that they are still fighting back. Yes, the scoreline is not fantastic for them. It's the worst one that we've seen so far in the series for them with that 4-8 scoreline at the moment. But we saw them be able to rebound, pick up a couple of extra rounds, especially that one right there at the very end with Maj going on that deep lurk. It's been some really good stuff. And Anh I không love nghĩ to là see that they're still fighting back despite Vandal we said, Oni sẽ đẹp. Mr. Fallen saying we lose a map. We're going to bow out of this. Aspada. Now, take a look though at Cracks and Mr. Fallen as we get ready to go for these guys on the defending side. Yeah, they're both playing on this double scout comp, playing the Sova, playing the Fade, and my question is really, what are they Con hàng going tuyển to Aspat. to make something work in this second half? Because normally, when you play a Fade, you'd expect to raise with it, you'd expect to shut down the plan. Is it just play heavy retake? Is it about setting Kiwi up? These are the questions for me. It feels like you got to be getting that information early, get a good read on where 100 Thieves is trying to go, and then get those rotations, get those lurks through to be able to punish them. So they get their way into the site. You don't have something like that Killjoy to be able to really flush them out with relative ease. But everything right now is riding on this next half for the side of Footballs. They have a deficit to try to claw back if they want to stay in this tournament. Well, 100 Thieves, they managed to fend off one team that nearly upset them. I don't know if they can do it this time, but Josh and Vì sao Brett, anh they nghĩ have Oni to Vandal if they xấu want to vậy? stay in this Vì anh tournament. nghĩ. The fuck? It was looking more favourable for them as we head into that second half because of the round deficit. And yeah, 100 Thieves, the only remaining NA team at lock-in. But so far, they've stepped up to this challenge when they've been pushed to tooth and nail in terms of these rounds. This pistol, it's a must-win for a Footballist, in my opinion. Their comp doesn't look crazy defense-sided by any means. And they also need to keep that mental resilience that Yinsu was talking about, that Mr. Fallen has talked about previously too. It's a bit of a weakness on their team. Keep focused. There might still be chances to beat 100 Thieves yet. But it starts here. The Paranoia is going to be pushing out a captain away. Wall's going to be used in response to this one, just to at least remove one of the options available to 100 Thieves when they're trying to scale through. Knife being used, just trying to break this one as well. So far, a bit of an odd wall by Asuna. Not too sure what the purpose of that one is, but it does at least cut off that one side angle. Still going to watch up top.
Lấy điện thoại làm cam đi anh. Thôi em ạ. Lười á. Anh em chịu khó xem không cam một hôm. Hôm sau chúng ta lại có cam. 9-4. Hoặc là... Không, mình nghĩ là 9-4. Úi dồi ôi. Mình nhầm rồi. Mình thất bại rồi mọi người ạ. Nice idea for the pistol round. I could see what they were going for with the wall, but I just don't think 100 Thieves post-plant positions had accounted for the fact. Avatar của anh là ai vậy? Đây là thầy giáo của anh em ạ. Like they were set up to help each other in the same way that we would normally expect from the team, and they got overwhelmed by the foot players, swarming back into the site. Em Hùng đi cái con mẹ. 100 Thieves are going to try and rip it back away from them immediately with a force. Lại có người tìm em ấy Trang Ly. Definitely. If they don't win this, Foot are essentially tied up just based on the economy. Yeah, they'll be able to get back into this one. At least in theory. Now the drone clears forwards there. A lot of util being used, and it is a fast play. That's the aim of it. But are doing a good job at their util, just making sure that they can try and slow them down. The Viper wall will eventually fall. And now you can see some of the benefits here of the Omen once more. They smoke mid. It's going to throw some of that misinformation into the middle of the round. Forces the drone out of Mr. Fallen because not really too aware of what's happening. But there isn't a ton of misinformation because Ada Captain has already locked off B. So they're pretty confident that 100 Thieves are not going for the full retake. Sorry, the full rotate. Thì anh có biết đâu. Có người vào hỏi có bạn Trang Lê đang xem stream không? Chắc fan hâm mộ giấu tên. Maybe the defense starts to spread out a lot more. Especially with that wall going down. Yeah, that's going to signify it, I think. Viper will back up in response. A couple of things off to the side. Looks like it's going to be that double re-push trying to take the fight. Close them, cracks. Great play from him. Spectre, a bit of run and gun, but the spike did still go down. Kills to be found, and we'll get the one in as well. Cryo watching his back. Cái map này Foxby round 2 khỏe vãi luôn. Left in dire circumstances, it's a 2v3. Still winnable. Moving forward, slow orb is so good, and they're just lined up. Mr. Fallen. Fuck. Great answer. Shot found and missed there for Derek. Doesn't collect it. Now to the Oh no. Shot down misses. Needs to be held all the way through, sticking it through, and there is nothing to push it back. Yeah, Asuna Cryo did everything that they could there, but the slow orb was destructive to their positioning. Perhaps should have been a bit proactive and tried to find another. Trang Lê này cũng hay xem that is going to hurt man trên về bờ này. Terribly. They're now knocked back down to a full eco. Foot start to get their economy rolling. They can afford operators. They're going to start to get their ults online. A big momentum spiral that 100 Thieves have. Fox thua chúng ta phải làm gì ạ? Chúng ta phải Fox tiếp. They could haunt them. Oh, Derek out in the open there. Oh, and he has to cancel the drone just in case there was somebody to punish. And from football, there was no one there. No one would have punished that, but 4,5 là mấy nhỉ? 9 à? I'd like to see 100 Thieves explore towards the middle of the map a lot more. Sure. It's early days in their attack half, but without a killjoy on the other side, you've got to try and find those openings in the map. It feels like it should just be much more open. Wall placed down, they made a mistake. They have to break a portion of it, yep. We saw Asuna actually with a couple of bad walls against EDG as well that cost his team 2 pivotal rounds. And no fuel in the tank for the Viper. Wall still. Let's go. Có heal nhá, có heal nhá. Taking the space in his own smoke as well, and they are just ever so slightly crawling and taking away that control. Cầm bom đẩy. What the fuck is this? Hả? Bọn đấy đang làm gì ấy? Tắt bom kín là được mà. Sao phải khổ đấy nhở? Honestly, it's not even that bad because this round doesn't mean too much, but it's still sloppy and doesn't inspire confidence. Nevertheless, one of these kills. There's found bang has just made this so much more dangerous. 96, 100% 96. 100% luôn. To 11 health. Spike in his hands. The plant needs to go off.
Lot of utility Bang still. just taps it. Base to reswing, waiting. It's a patient play. Snakebite on the one side to give him a bit of an opening, but he's got to anticipate this. And cracks. He needs to land a shot, waits for it. Spike goes down. Go! Go! So unfortunate there, looking away at just the wrong moment. 11 health. Cracks being able to pull that one through. It should never have got that close from foot. It should never have been close to a lost round, this one. Some great shots being hit, though, from the 100 Thieves players. Yeah, just from seeing it nowhere. Yeah, I mean, 100 Thieves had a pretty awful beginning to this round. A bad ball. Cryo was forced to make a play, but it's these couple of kills here as Stellar and Bang decide to fight in the same area that Cryo and Asuna had decided to fight earlier on. I think the overall idea of pushing more on your attack. Sao chúng nó phải bối rối đấy nhở? Be ready for that. So here we are, round 16. The economy reset for both of these teams, but they do have the guns in their hands. Look how open mid and B are. Yeah, there's just no presence there. Not even at the beginning of the Rồi round. xong rồi, tầm này tâm lý lại như đống cứt rồi. Địt mẹ mày đôi khi 8 đều. Opportunity for the 100 Thieves players, be it Bang or be it Stellar, to work Tube a bit, especially off the back of some distraction from the rest of the team on the outsides of the map. Oh, this is good. Drone didn't see Bang. He's taking a timing off of this one. It's still aware. What is that? Just walking through the smoke. The Tracer's almost revealed it. They almost set him up for the 1-2 combo. That's absurd. If he managed to nail it. I mean, I said work the middle of the map, but Camera again. it's hard for Bang to win the duel. 100% này hơi lạ. One away from getting his ult online. Interesting omen ult. That clears out yellow, so they can save some of their utility. All in the way though. Got to chew through this one, and with 40 seconds remaining, but have no issues whatsoever. We're stacking a lot of their players. That. Hunter's Fury. Yeah, Hunter's Fury. Wall's going to be broken immediately for this one. The players are so low. Hunter's Fury, where is it? The damage done. Cryo will fall. Spike's still down though, and they do have that pit. Rez now online. Cryo back in the fight. Is there going to be any spam to this? Is there going to be any punish? Derek, he was at a slide-off angle. And control of this side of the area is going to be so important now to Nano Swarms. Layers to it. He's going to be applying that time pressure. Going to need a miracle. Beam it through all the way and just pre-firing the corners. Clean. The angles watched for. Phút hết tiền rồi. 17. And Mr. Filen runs away with his tail tucked between his legs. Big mistake from him in this round, missing that Hunter's Fury onto the plant. Asuna got a free one. And that allows 100 Thieves to get set up into a much more stable position. He's going to get the gun taken away as well. And 100 Thieves are now pretty firmly in control of this. Yeah, that was such an important one. Like we said up prior, look at the money right now. Look at this situation. Would have done well to fight back in this half. There was openings afforded to them by the way that 100 Thieves decided to play that macro game, but a steady lead now for 100 Thieves, and they have that advantage when it comes to that economy. A site completely open now as Foot gambling. 17. Running all the way down. Cryo's holding that angle alone. Sao cứ lần lồn nó đọc cái gì là phải có một thằng nó chết thế nhở? Chúng mày đéo sống được à? Whoa, this is dangerous now. Rồi xong, rồi xong. Đéo hiểu, đùa đi cụ mày ngu vãi lồn, ngu. Oh, that's amazing from Foot. The overwhelm of Cryo instantly, and then the push off the back of the drone tag. When the drone tags there onto Bang, the response is instant. Đéo hiểu sao có info địch đẩy B mà đứng hết con mẹ mày ở mid cho nó đẩy ra nó bắn. Đéo hiểu. Chúng nó chỉ cần đơn giản cắm đầu chạy về A là thắng con mẹ nó rồi. Sao chúng nó đéo làm thế nhở? Đéo hiểu. Nhiều khi mình thề luôn, nhiều khi mình thắc mắc bọn pro player chúng nó làm cái đéo gì. Đấy, bạn kia nãy tìm em mày trăng lên. Đức Hoàng.
For a team like this as well, turning Người hâm mộ giấu tên. stage, it's 8-4 at the half. It can be hard to shake off the previous map performance. It's hard to forget that, knowing how close you were to knocking out 100 Thieves in just 2, but okay. I mean, that's a great signal for Bang, isn't it? They have no idea he's here. They've walled him in. Locked in all the way, jump peek though. Mosh ready. Discipline, flick though. How do you prepare for that? 4 round thông của em Hùng. Nghe nó cứ hơi no hope thế lồn nào ấy. Em Hùng ạ. Really started to deliver a couple of issues. Crosshair placement down onto the ground, yet still he adjusts, but there is that double face. The trade is there. Ada Kaplan now doesn't have to worry about too much. With the res online, Kiwi back into it, and it is that 4v4. Bang has bought them so much time, and Asna went for a mid-reflank and Wall in the way, he's just revealed his position completely. I mean, they wanted to go for the extra level of it, but Derek off to the side, Guardian! Just tap from the gun, finding 2 of the heads. Still, 2v2, wider swing, and Stella lanes. Reigns supreme. Awesome double face at the end there. Real Tôi không tin trận đấu sẽ kết thúc ở tỷ số 13-8. Tôi không tin. Tôi nghĩ là em Hùng sẽ đi. Tôi nghĩ là em Hùng đi. Anh em hãy nêu suy nghĩ của anh em. And finds a second out of it. How's he managed that? Salvaged it. I mean, the player that has just been incredible this whole time on Icebox, though, for 100 Thieves is back. Vãi lộn ạ. Mẹ mày thi đấu đỉnh cao, trình độ cao nhất trong mẹ mày bộ môn này rồi. Thắng 3 round liên tục. Mẹ mày tỷ số này làm gì có chuyện đấy đúng không? Không thể, tôi không tin. 19 bây giờ cơ mà. Working his way into mid most of the time. He's sitting at 21 and 13 currently. Yeah. And he kills to death. He got a fair few of those on the defense side too, with Asuna just playing fantastic. But on attack, he's there when his team needs him to trade, and he's there to open up space too. And it's, I mean, you pointed it out actually when we were watching him. It's not that his crosshair placement is actually that great, but he still wins the duel. His flicks, his accuracy, superb. The pressure's back on foot. They take a timeout and are coming back into this round. Anh em ạ, con mèo của tôi ấy, nó đang gối lên tay tôi ngủ. Tôi nhẹ nhàng rút cái tay ra, nó lấy chân nó với cái tay tôi lại để nó gối đầu tiếp. Đĩ mẹ mày sao nó khôn thế nhỉ? And the economy has just been honest the entire time. Yeah, it has. Hop over the top. Viper's pit drop down. That's an interesting one. Falls to the ground, but it does cover enough of the front section of A. Yeah, just a classic Pac-Man ult. Yep. The drone as well to reclear. That actually doesn't see anything. 100 Thieves avoided it. Derek's still got his drone. Could use it to push Kiwi off the op angle or to challenge this pit. I still think it would be a good idea to run a lot of 4-1 defaulting here and have a lurker go through mid, but all 5 players from 100 Thieves balled up, ready to trade out in the pit. Như thì mà mình ô xin hầu hạ nói. Smoke over the top, sets up Bang in that 4 position. This is still Mẹ mày mua cho đệm nằm, đéo nằm, mua cho mẹ mày cái gì cũng không nằm, không chơi. Cứ chơi với tay người thôi. And here's the problem, if 100 Thieves had control anywhere else, they could pivot. But instead they're just moving together as a group. And that is going to slow the reactions down a lot. Could prove incredibly troublesome for them. That wall is just interesting. There's a slight gap. They're using it to try and go mid to A around the Viper's pit. Oh, this is bizarre. Hunter's Fury as well sets us up to push through, and it's going to clear once more. The common angles pushing forward, spray down. Bang lẩn vãi lộn lẩn mà. Use that extra element, pushes forwards, another wall to cut across, and it is pure pandemonium. But they found out where Moj is. And it's found. Địt mẹ mày rùa vãi lồn rùa. Be denied, but the position is known. Dash activated. Kiwi finds the kill, dashes forwards, but he's got the most to do. Nana Swan pushes him forwards. Another smoke as well, down to 53 health, and has to save. Has to save. What a difficult decision. Rồi, xếp khẩu ngắm. Xếp khẩu ngắm. Mẹ mày ra sau làm hero op. Tỷ số là 11-9. Có gì đâu. Có gì khó đâu đúng không? So massive risks being taken there for 100 Thieves to call a strat like that. But the timing just worked impeccably.
And the fact that they had so many layers with it, you know, DyAC ulting allows the players from screens to swing and get trade kills. Bang goes through the ult. Pha này tôi dự đoán Kiwi đi mẹ phải giống game trước. Round trước cầm dao nó làm 4 à. Thôi mình nghĩ round này nó làm 3 thôi. Chứ round nào làm 4 thì hơi quá. 3 là đủ. Cooking up all sorts. I mean, obviously a little bit of RNG at play as well. DyAC lucky to claim that one, but this is a timeout being used now by 100 Thieves. 11-8 as the scoreline. And I think partly Mike's might have called this because the previous FUT eco round caught them so unaware. And maybe it's because he's identified some holes in how FUT are playing and feels like he's got valuable input to give. I think there's a number of things that 100 Thieves could do here, but it all starts with absorbing aggression early on. You've got to anticipate something happening. With the way that FUT have been playing the defense side, stacking 4A, pushing, stacking 4B, pushing, you kind of just have to hold and wait for that for the first 20 seconds. Kiwi, though, did save an operator rather than the Blade Storm, so maybe they're more worried about that aspect of it. Either way, 100 Thieves are 2 rounds away from getting to face the winner of Fnatic Furia, which is where everyone expected them to be, but the journey. Kiwi 15 mạng. Xin chúc mừng. Round sau bạn sẽ là 18/16 sau round này. So much more rugged than anyone could have predicted for this team, and that is full credit to EDG and now FUT. Pushing teams to the limit. Those expectations. Thế bạn Trang Lê xuất hiện xong Đức Hoàng không tương tác gì à? Chỉ thế thôi à? Tìm thế thôi à? Đây rồi, Kiwi shut down B rồi. Xong. Team phải có mục đích chứ đúng không? Làm gì chuyện team cho vui. Đúng không? Hello mèo đen. Team để block. Mạnh quá không theo nổi. Cái địt mẹ mà chết chay à? Đừng địt con mẹ mày, đừng để cho Hùng nó sống. They should have been on the wrong end of one on Haven, but they managed to escape and avoid it. Now they find themselves in the controlling part. I mean, taking the operator out of the hands there at the end of Kiwi means they don't have to worry about it at all. They can look at the economy. They know that FUT can't afford one. Nay người ta chưa rep em. À. Thế là mình đã nói chuyện riêng nhưng người ta bơ, thôi mình lên chỗ public mình tìm à. Thế là no hope. No hope. Press F. Đúng rồi mèo đen ạ. Bang now one away from his ultimate too if he decides to go for the plant. This looks all knotted up. A nice little bow on it. 100 Thieves firmly in control. Sao không cho Bang đặt bom nhỉ? Bang còn một ngọc nữa là có anti rồi, sao không cho Bang đặt bom nhỉ? Ủa? In that 4v5, it's FUT that need a miracle. Omen for information, not too sure where that one went, but now there's going to be smokes at play. And Cryo, he splits up the one side of the site. They're so worried about the flank because of the Omen ult. They're so worried about it. And time is running low. Haunt forwards. Press the advantage now, FUT. Ok, địt con mẹ mấy cái thằng Phút này làm ăn đéo được cái thể thống gì cả. Địt mẹ mày. Đéo làm ăn được cái gì cả.
smiles on the faces of the 100 Thieves squad as they take down another opponent that gave them a good run for their money. Absolutely. Ngô Công Anh. Ê, sao thua thông được? Didn't quite have it there. Ê, sao thua thông được 3 round liên tục 4 round liên tục ạ? A very valiant Đần độ. effort, though. I've got to give credit to the EMEA side. Cảm ơn em Hùng nghe. What they were worth, but 100 Thieves just seem to have something about them that pulls them through in every tough moment. I'm still amazed that they dodged the match point on Haven, but I think that might have just been an opportunity squandered for Foot. They'll know it when they look back through the game that they had their chances to win here. And for a while it'll haunt them, but Tôi hỏi bọn em bluff không? some confidence too as they go back to EMEA. The off-season was so rough for this team. Losing to non-partnership. Nhanh trí block trước người ta cũng được mèo đen, đừng để người ta block mình. What they've showed at Lock-in. Mình phải thể hiện mình là kiểu người là mình là người quyết định, mình là người chủ động ấy. Mình là người kéo trên ấy. Just needs to be harnessed, but that is going to finalize the series. And 100 Thieves, they sail their way to that win in map number 3. There were many moments where it was looking more Mình nhắn tin than cho gái bị close. panic à? They are that final beacon, the shining light to represent North America at the Lock-in tournament here in Sao Paulo. They are going to have their work cut out for them. Everyone was looking at the bracket. Tìm ngoài chưa được mà lên đây hỏi anh ơi. Kìa, Trang Lê kìa. Có bạn hỏi info kìa. Savoring the idea of them playing against Fnatic or possibly even Furia. We'll see that match coming up in a bit. And for 100 Thieves, it only gets more challenging as they move forwards. So far, they've been up to the task. Over the series going the distance. Reveals quite a bit in terms of map pool, the strengths here and there, so it will be a hard task awaiting them, but at least they survive another day. That's the key at Lock-in, isn't it? You've just got to keep surviving. This 100 Thieves squad are full of survivors. The individual moments that we've seen from players. Nó bây giờ hỏi info, người ta muốn tìm info người ta thì mình phải giới thiệu bản thân tí em ạ. Phải có một cái gì làm cho người ta thấy hứng thú thì người ta mới cho em cơ hội chứ. Đồng phục của Blitz có cần đi cả giày team với quần team không anh, hay chỉ mặc áo là được vậy? Mấy cái đấy nó phải là tới tổ chức to em, như kiểu mấy team này nó hay được mấy hãng quần áo tài trợ ấy. Ui, nó bắn cái phát luôn chứ. Hay được mấy hãng quần áo nó tài trợ ấy thì mới có được. Nhìn mấy team mà kiểu nó đi giày team các thứ mẹ cũng ngầu mà. Thì như đợt lâu lâu Trang Lê bảo Trang Lê là con trai Đức Hoàng ạ. Em Tùng nói câu buồn ngang luôn. Buồn ngang luôn. Carousel là người Philippines hay sao ấy? Trai gái không quan trọng, vãi lồn có lỗ là được à? Ông này chiến này. Ông này chiến này, ông này chiến này. Thôi nhá, bây giờ mà để cho mọi người bớt tò mò thì tôi đề nghị bạn Trang đi gửi info cho Zaret. Đấy. Zaret check xong rồi Zaret confirm thế đẹp. Nhỉ. MoMo uy tín. Midman uy tín. Thôi nói chung là chọn một trong những người chữ ô xanh là xanh nước biển này, chọn một trong những người xanh nước biển này là uy tín hết. Hài đã rồi.
Tôi có Facebook bạn Thu Hà hay chat trên kênh Công Anh ở đấy uy tín thế còn gì. Vãi lồn, có luôn. Cái lồn mà. Công Anh có coi trận Fnatic không? Công Anh không nghĩ là không. Tại vì sáng mai Công Anh phải dậy sớm á. Công Anh phải 7 giờ phải dậy à? Trang Lê ơi, Facebook tớ như này luôn ạ. Cậu có follow Instagram và Facebook thầy không để tớ tìm. Vãi lồn, trai hát. À mà thôi, trai hát gì đâu. Tìm mình thì dễ mà. Mày mình low key mà, có mấy friend đâu. Giấu tên 158 đã uy scan 20.000 đồng. Livestream vui vẻ. Cảm ơn giấu tên 158 nghìn. Và cờ lờ có anh bạn nào tìm được info trang lên dễ thầy? Vãi lộn có luôn hả? Ngủ 3 tiếng à? Ngủ thế thôi. Vãi lộn toàn các thám tử. Đậu mà. Map gì em Hùng? Phải xem map chứ, Fnatic với cả Furia. Furia không kém đâu. Fnatic mạnh ấy nhưng mà Furia không kém đâu. Làm sao tán gái khi người gặp mà không bị nghĩ là creepy vậy anh? Khó đây. Phải luôn, toàn các thám tử tại đại tài. Mà em ấy. Như là hỏi ăn cơm trưa với trường hợp là profile bạn như thế nào. Mẹ em profile bạn mà mày uy tín các thứ thì ăn cơm trưa nó cũng ra vấn đề đấy. Thôi anh em dọa sao bạn sợ rồi.
Anh em cứ trêu bà ấy sợ luôn rồi. Just happy that there's people here and they're coming out to support, even though they're here mainly for Fury. I'm just happy that people are here. Oh, they were fired up for you guys. There's a few people, yeah, definitely exciting. Last question I have for you. You know, there's been so much discussion about the format. Ôi, đi right? ngủ anh em Single nhỉ? elimination, best of 3, and Hết you game know, rồi, as đi we've ngủ talked rồi. to a lot of the players and coaches, the general consensus has been this is a really cool show opportunity for the fans to see the teams, for you guys to test some things out. From you and Mike's perspective, what was the goal leading? Anh em biết vụ có bà cầm dao đi dọc chung cư không? Có luôn hả? Thôi anh em ơi. Tạm biệt anh em ha. Chúc anh em ngủ ngon. Hẹn gặp anh em vào ngày mai. Hy vọng ngày mai chúng ta sẽ có camera. Good night.